Nếu một bà giàu có cho bạn 100 triệu để làm vệ sĩ cho bà ấy, bạn có dám nhận không? Ngay khi họ chế ngự được tên Hiram đó, Đường Thượng Ninh đã dẫn theo những người trong tổ đặc vụ đến. Anh liền giao Hiram cho ông để nhận công. Lần này dẹp sạch giáo phái hắc ám ở Yến Bắc, Đường Thượng Ninh chắc chắn sẽ được thăng chức. Nhưng ông lại muốn mời anh gia nhập tổ đặc vụ của họ để hưởng lương. Anh thấy chán nản vô cùng. Đường Thượng Ninh cũng là một kẻ xảo quyệt, sau khi thu nạp anh vào, ông sẽ muốn sai bảo anh thế nào cũng được. Anh sẽ không mắc mưu ông đâu, quan trọng là vào tổ đặc vụ cũng chẳng có gì béo bở. Lương thì ít ỏi, làm sao bằng được cuộc sống tự do tự tại của anh bây giờ. Chỉ cần xem phong thủy cho người ta thôi cũng kiếm được vài trăm triệu. Chú Đường, chú đừng có lừa cháu, tổ đặc vụ của các chú nhân tài đầy đủ, đừng có chiêu mộ cháu nữa. Cháu còn có việc riêng phải làm. Tiểu Kiệt, cậu không phải còn mấy người anh em tốt sao? Cậu không đến thì không sao, nếu họ có ý định thì cũng có thể đến. Tên xảo quyệt này không chỉ nhắm vào anh, mà còn nhắm vào cả những người bên cạnh anh. Chú Đường này, tên yêu nhân Hiram này chú phải thẩm vấn cẩn thận. Xem còn có đồng bọn nào khác không, cháu có việc phải đi trước. Nói xong, anh Mập liền dìu bà chủ thẩm chạy ra ngoài. Anh không ngoảnh lại nhìn mà chạy thẳng, gia nhập tổ đặc vụ là không thể. Anh, Cơ Kiệt, dù có bị người ta đánh chết ở đây cũng không gia nhập tổ đặc vụ. Sau đó, họ trực tiếp lên chiếc Lincoln của chú Hổ Tử và phóng thẳng đến nhà của Lưu Oánh Oánh. Nhưng giữa đường, họ dừng lại ở một cây ATM để kiểm tra 3 thẻ của Hiram. Rất nhanh, anh Mập chạy ra khỏi cây ATM và nói với vẻ vui mừng. Tiểu Kiệt, phát tài rồi, trong 3 thẻ có một thẻ có 500 triệu, một thẻ có 300 triệu và một thẻ có 200 triệu. Tốt lắm, lần này thu hoạch không nhỏ, vừa kiếm được tiền, vừa cho đám quỷ của Ấn Thiên Cương ăn no. Ngoài ra, vợ tôi cũng được bồi bổ sức khỏe. Sau đó, họ đến dưới căn hộ của Lưu Oánh Oánh. Lúc này, bà chủ thẩm cũng đã tỉnh lại. Thiếu gia Ngô, tên Hiram đó thế nào rồi? Hắn còn hại tôi được không? Không cần lo lắng nữa, Hiram đã bị bắt rồi. Cả đời này bà sẽ không gặp lại hắn nữa. Nói xong, họ đi đến căn hộ của Lưu Oánh Oánh. Lúc này, Dương Mộng Phàm đã sốt ruột chờ sẵn. Anh Ngô Kiệt, nếu tên Hiram đó đã bị giải quyết rồi, có phải bây giờ có thể giải quyết thai ma trong bụng chị Lưu được không? Về lý thuyết là được nhưng tôi không chắc lắm. Dù sao thì đây cũng là lần đầu tiên gặp. Chị Lưu đau đớn quá, cơ thể suy yếu nghiêm trọng. Nhìn thế này thì không trụ được bao lâu nữa. Tiểu Kiệt, cậu dùng ấn thiên cương của cậu có thể hút thai ma đó ra không? Không được, cách này quá đơn giản và thô bạo. Đến lúc đó, thai ma trong bụng cô ấy sẽ bị tiêu diệt và Lưu Oánh Oánh cũng có thể chết. Phải nghĩ cách khác. Chú Hổ Tử này, chú về nhà với tôi một chuyến. Tôi lấy ít thảo dược tiện thể hỏi Bát Gia. Nói xong, chú Hổ Tử lái xe đưa anh về tứ hợp viện. Trước đây, sư phụ đã nói với anh rằng nếu mang thai ma thì cần phải uống thuốc mới có thể phá thai, nhưng đó cũng là chuyện của 7-8 năm trước. Anh không nhớ rõ lắm nên vẫn phải tìm Bát Gia hỏi cho kỹ, dù sao thì mạng người là trên hết. Ngay khi anh về đến tứ hợp viện, anh vội vàng mời Bát Gia đến và hỏi: Bát Gia, nếu một người sống mang thai ma thì phải làm sao để phá thai? Cậu định làm thế nào? Sư phụ tôi đã dạy tôi trước đây, phá thai ma đương nhiên phải dùng đồ thuần dương để chế ngự. Ví dụ như máu gà trống, mùn gỗ đào, chu sa, v.v. kết hợp với một số loại thảo dược đặc biệt. Cho người mang thai uống vào rồi dùng linh lực giữ thêm là được. Đại khái là như vậy, nhưng đừng dùng chu sa. Thứ này có độc, nếu vào bụng sẽ gây hại cho cơ thể, hậu quả khôn lường. Ngoài ra, sau khi cậu cho cô ấy uống thuốc, phải dùng kim châm vào 3 huyệt ngoại lăng, khai nguyên và thiên su ở bụng cô ấy để chế ngự. Để người mang thai ma phục hồi sau này, như vậy là được. Lời nhắc nhở của Bát Gia quả thực như một sự giác ngộ. Sau đó, anh chào Bát Gia một tiếng rồi để chú Hổ Tử mang theo thảo dược và anh đến căn hộ của Lưu Oánh Oánh một lần nữa. Lưu Oánh Oánh bây giờ yếu hơn so với ban ngày. Chị Lưu, chị đang mang thai ma. Một lát nữa tôi sẽ giúp chị phá thai, hy vọng chị có thể phối hợp với tôi uống bát thuốc này. Anh Ngô, tôi đau quá, anh nhất định phải giúp tôi không muốn chết. Yên tâm, có tôi ở đây, cô sẽ không sao đâu. Sau đó, anh để Lưu Oánh Oánh uống hết bát thuốc đó. Tiếp theo, anh lấy kim bạc châm vào huyệt khai nguyên, huyệt ngoại lăng và huyệt thiên su của cô ấy để ổn định nguyên khí. Không lâu sau khi uống thuốc, Lưu Oánh Oánh có phản ứng. Cô ấy bắt đầu rên rỉ đau đớn, toàn thân cô ấy tỏa ra một luồng âm khí ma quái nồng nặc. Đó chính là phản ứng của thai ma trong cơ thể cô ấy. Một lúc sau, Lưu Oánh Oánh đột nhiên nôn ra một cục màu đen. Tiếp theo, một luồng khí đen từ trán của cô ấy bay ra. Sau đó, bụng của Lưu Oánh Oánh biến mất. Anh bắt mạch cô ấy một lần nữa và phát hiện thai ma đã biến mất. Nhưng Lưu Oánh Oánh vẫn yếu ớt ngất đi. Thấy vậy, họ đi ra phòng khách. Bà chủ thẩm, bà đã nghe thấy động tĩnh vừa rồi chứ? Cậu Ngô, tôi nhất định sẽ đền bù cho cô ấy thật tốt, tôi biết lỗi rồi. Sau đó, bà chủ thẩm trực tiếp truyền cho họ 500 triệu, cộng với 1 tỷ của Hiram là 1 tỷ 500 triệu. Sau đó, anh cũng siêu đồ hồn ma của con trai bà chủ thẩm. Sau đó, họ trở về tứ hợp viện, nhưng chỉ 2 ngày sau, bà chủ thẩm lại gọi điện đến. Hỏi anh là anh Mập có muốn làm vệ sĩ cho bà ấy không? Bà ấy sẵn sàng đưa ra mức lương 100 triệu một năm và còn có thể thương lượng. Chẳng lẽ Thẩm Diệp Noãn lại để mắt đến anh Mập sao? Anh Mập nghe xong liên tục lắc đầu. Tôi không muốn, đi theo bà ấy kiếm được mấy đồng. Tiểu Kiệt, cậu dẫn tôi làm một phi vụ lớn là kiếm được vài trăm triệu. Anh Mập à, cậu đúng là thân ở trong phúc mà không biết hưởng. Bà phú bà đó để mắt đến cậu ít nhất cũng đỡ được 30 năm phấn đấu.
Bà ấy đã lớn tuổi rồi, không chồng không con. Nếu cậu ở bên bà ấy, sau khi bà ấy chết, gia sản hàng trăm tỷ của bà ấy chẳng phải đều là của cậu sao? Sao cậu không đi? Bà ấy và mẹ tôi cũng chạc tuổi nhau, tôi là loại người tham tiền như vậy sao? Được rồi, lần làm ăn này sẽ không chia cho cậu, anh Mập không tham tiền. Tiểu Kiệt, cậu đừng có quỵt tiền, một là một, hai là hai. Nhưng tôi không muốn chia 5 năm, tôi cũng không bỏ nhiều công sức. Cậu cho tôi 1/5 là được. Mặc dù anh Mập nhất quyết không muốn lấy nhiều nhưng anh em ruột thịt vẫn phải tính toán rõ ràng. Anh vẫn chia 500 triệu cho cậu ấy. Sau khi hoàn thành việc này, họ nghỉ ngơi hơn 1 tháng. Trong thời gian đó, họ nhận một số công việc liên quan đến phong thủy nhưng không có việc nào quá khó khăn. Nhưng hôm nay, anh đột nhiên nghe thấy một giọng nói quen thuộc ngoài cửa. Ngô lão Lục, có nhớ anh La của cậu không? Ra đón anh La nào. Nghe thấy giọng của đạo sĩ Luộm Thuộm, anh mừng lắm. Lâu lắm rồi không nghe thấy giọng nói đáng ghét này, nhớ phết. La lão Lục, chắc chắn là cậu không đến không có việc gì rồi. Có phải lại có chuyện gì nhờ tôi giúp không? Ngô lão Lục, tôi không thích nghe cậu nói thế. Chẳng lẽ tôi đến tìm cậu là phải có chuyện gì sao? Không thể chỉ đơn giản là nhớ cậu được à? Cậu có nghe câu này chưa? Gió thổi trang nào đọc trang đó, ai yêu tôi yêu người đó. Cậu chẳng hiểu gì về tình cảm cả. Tình cảm cái đầu củ chuối, nói như thể cậu là một kẻ si tình vậy, có chuyện gì thì nói nhanh. Tôi có một tin rất quan trọng, là việc rất tốt cho cậu đấy. Nhưng cậu phải nói một câu anh chỉ văn thật tuyệt vời, tôi mới nói cho cậu biết. Ôi trời, có buồn nôn không? Lớn thế rồi mà còn như trẻ con. Cậu nói hay không? Cậu không nói tôi đi đây, là cậu không biết trân trọng. Nhưng lúc này, Trì Lãng bên cạnh không nhịn được nữa, anh vội nói. Trì Lãng, chúng ta đừng học theo lão La, cậu nói đi. Rốt cuộc có chuyện gì tốt muốn nói với chúng tôi? Anh Ngô, chúng tôi nghe được một tin tốt, nghe nói ở 10 vạn đại sơn của tỉnh Quý có một hố bí ẩn. Trong hố đó có một loại cây kỳ diệu, đã sinh trưởng hàng vạn năm. Chắc chắn có thể coi là bảo vật của trời đất, tên là huyết diễm hoàn dương thảo. Nếu có thể lấy được thứ này và luyện hóa, có thể nâng cao tu vi, kéo dài tuổi thọ. Hơn nữa, nó còn có một khả năng đặc biệt, đó là có thể giúp yêu quái hoặc quỷ quái tái tạo thân xác. Bạn đã nghe nói về huyết diễm hoàn dương thảo chưa? Chỉ cần nuốt loại thần dược này là có thể kéo dài tuổi thọ thêm 100 năm, còn có thể giúp yêu quái hoặc quỷ tái tạo thân xác. Nghe được tin tức mà Trì Lãng mang đến, trong lòng anh bỗng dưng xao xuyến. Cửu vĩ hồ trong cơ thể anh hiện tại chỉ là linh thể, vẫn chưa thể tái tạo thân xác. Thân xác của cô ấy đã mất khi cô ấy thay anh đỡ 19 đạo thiên lôi lúc anh mới sinh. Nếu thực sự có loại huyết diệm hoàn dương thảo này thì dù có phải liều mạng anh cũng phải có được nó. Lúc này, Bát Gia đứng trên cây cũng có chút kinh ngạc. Anh vội nhìn về phía Bát Gia và hỏi, Bát Gia, thực sự có loại báu vật này sao? Đã từng nghe qua thứ này, trong truyền thuyết huyết diệm hoàn dương thảo chỉ có thể sinh trưởng trong môi trường đặc biệt. Công hiệu của nó không kém gì tuyết liên hoa vạn năm. Cũng thực sự có công hiệu tăng tu vi, kéo dài tuổi thọ, còn có thể giúp yêu quái và quỷ tái tạo thân xác. Tiểu La, nơi phát hiện ra huyết diệm hoàn dương thảo ở đâu? Ở tận sâu trong thập vạn đại sơn của tỉnh Quế, xung quanh toàn là rừng nguyên sinh mênh mông. Bát Gia gật đầu, trầm ngâm nói, hố trời còn được gọi là thế giới đã mất, dưới đáy hố trời bảo tồn hệ thống rừng nguyên sinh hoàn chỉnh. Có rất nhiều thảm thực vật nguyên sinh không có trong ghi chép hiện tại. Vì vậy sẽ có rất nhiều bảo bối kỳ lạ, nói có huyết diệm hoàn dương thảo cũng không phải không có khả năng. Các cậu có thể đến đó xem thử. Khi Bát Gia đã nói như vậy thì chứng tỏ là có hy vọng. Nếu có được bảo bối này, sau này vợ anh sẽ không cần phải ở trong biển ý thức của anh nữa. Đến lúc đó cô ấy có thể tái tạo thân xác, giống như anh đi dưới ánh mặt trời, có thể cảm nhận rõ ràng sự tồn tại của cô ấy. Nắm tay cô ấy và chỗ này xin phép lược bỏ 1 vạn chữ. Sau đó anh lại nhìn về phía Bát Gia và nói, Bát Gia, người cũng cần huyết diệm hoàn dương thảo chứ? Sau này sẽ không cần phải gửi hồn vào con chim này nữa. Nếu ở đó có nhiều, con sẽ giúp người lấy 1 cây. Nghe anh nói vậy, Bát Gia như nhớ đến chuyện gì đó không vui, thở dài nói, các cậu không cần quan tâm đến tôi, cứ lo chuyện của mình, ta không đến lượt các cậu phải lo. Vì ông đã nói vậy nên anh cũng không tiện hỏi thêm gì nữa. Vì vậy anh lại nhìn về phía đạo sĩ Luộm Thuộm và hỏi, Lão La, các cậu nghe được tin tức này từ đâu vậy? Khi tôi và Trì Lãng đi du ngoạn ở tỉnh Quế, chúng tôi nghe một số người nói. Họ nói rằng ở sâu trong thập vạn đại sơn vào lúc nửa đêm, máu tươi tràn ngập bầu trời, linh khí dồi dào. Có người đã đến đó để kiểm tra, phát hiện ra đó là một hố trời rất sâu, sâu không thấy đáy. Chuyện này đã được lan truyền, sau đó có người nói rằng trong hố trời đó có huyết diệm hoàn dương thảo. Bởi vì loại cây này vào ban đêm sẽ hấp thụ tinh hoa của mặt trăng, ánh sáng đỏ tràn ngập bầu trời. Lúc này có lẽ đã có không ít người đi tìm huyết diệm hoàn dương thảo rồi. Anh Ngô, tôi và sư huynh Chỉ Văn chỉ nghe đồn chứ không chắc đó có phải là huyết diệm hoàn dương thảo không. Vì vậy anh cũng đừng hy vọng quá nhiều, nhưng chúng ta có thể đến đó xem thử, nếu có thì chẳng phải chúng ta kiếm được rồi sao? Dù có hay không thì cũng phải đến đó xem thử. Chuyện này liên quan đến chuyện cả đời của tôi. Ngô lão Lục, vẫn là anh La của cậu thương cậu nhất. Có chuyện tốt gì cũng nghĩ đến cậu nói có đúng không? Đúng vậy, ai bảo chúng ta là anh em tốt chứ? Hôm nay anh vui nên không trêu chọc cậu ta nữa. Đúng rồi Ngô lão Lục, lần trước ở trường Bạch Sơn, chúng ta đã giúp Kiều Tam gia. Trên người ông ấy có một con thú đầu xanh mắt vàng, rất nhạy bén với báu vật. Lần này tôi nghĩ chúng ta có thể nhờ Kiều Tam gia giúp chúng ta tìm huyết diệm hoàn dương thảo. Có thần thú như vậy của ông ấy, chắc chắn sẽ nhanh chóng tìm được.
Đúng là La lão lục nghĩ chu đáo thật, chỉ cần có con thú đầu xanh mắt vàng đó thì bất kỳ bảo vật nào ở dưới hố trời cũng đều có thể tìm thấy. Biết đâu còn có thu hoạch ngoài ý muốn, đến lúc đó chỉ cần trả cho cậu ta một khoản phí là được. Sau khi xác định hành động lần này, anh trực tiếp đốt bùa truyền tin cho mấy anh em. Rất nhanh sau đó, Cát San và Viên Không đều đã trả lời. Sau đó anh lại gọi cho Kiều Tam gia. Kiều Tam gia đã được anh cứu mạng, ông cũng rất sảng khoái đồng ý sẽ đến Yên Bắc sau 2 ngày. Hơn nữa Kiều Tam gia không hề đòi tiền công, nhưng càng như vậy thì anh càng không thể bạc đãi ông. Ban đầu anh còn muốn liên lạc với Vạn La Tông để thăm dò thực hư chuyện này, nhưng nghĩ kỹ lại thì thôi. Lỡ như Vạn La Tông cũng muốn nhúng tay vào chuyện này thì không ổn. Mặc dù quan hệ với quản gia Kim của Vạn La Tông khá tốt, nhưng anh phải nói trước một câu khó nghe. Ai mà tranh giành huyết diệm hoàn dương thảo với anh thì dù có quan hệ tốt đến đâu anh cũng phải trở mặt không nhận người. Sau đó đợi một ngày thì anh em đều đến, họ ăn một bữa rồi mới lên đường. Bát Gia cũng đến uống 2 ly, nhưng giữa chừng Bát Gia bị Tiểu Bàn chọc tức chết. Bát ba, những con chim khác đều ăn giun đất, sâu bọ, châu chấu, ba con muốn ăn không? Con thấy trên cây lớn trong sân có rất nhiều sâu bọ, ba cũng không quản lý, ăn hết sâu bọ đi. Cút đi, ta không có đứa con như ngươi. Ba ăn hay không? Nếu ba ăn thì con sẽ bắt vài con cho ba ngay, con chưa thấy ba ăn sâu bọ bao giờ. Đừng nói chuyện với ta, tránh xa ta ra được không? Con chim này sao lại thế? Con tốt bụng hỏi ba có ăn sâu bọ không mà ba lại đối xử với con như vậy. Ta chịu không nổi nữa rồi. Cứu mạng. Bát Gia đột nhiên bay lên không trung và bay về phía sân bên cạnh. Họ gọi thế nào ông cũng không quay lại. Bát Gia không sợ ai, xem ra chỉ sợ Tiểu Bàn gọi ba. Sau đó 2 ngày thì Kiều Tam gia đến, nhưng Kiều Tam gia nghe nói họ muốn đi tìm huyết diệm hoàn dương thảo thì vô cùng kinh ngạc. Thấy vậy, anh vội hỏi, Kiều Tam gia, người của Vạn La Tông có liên lạc với ông không? Tôi lo là người của Vạn La Tông cũng sẽ đến. Không, quản gia Kim không liên lạc với tôi. Xem ra Vạn La Tông không mấy hứng thú với huyết diệm hoàn dương thảo, nếu không thì chắc chắn sẽ liên lạc với tôi để nhờ giúp tìm kiếm. Vì Vạn La Tông không đi nên họ bớt đi một đối thủ cạnh tranh mạnh, còn lại thì dễ giải quyết hơn nhiều. Sau đó, cả nhóm họ trực tiếp lên máy bay đến tỉnh Quế. Sau đó họ đến một nơi tên là Hà Trì ở tỉnh Quế. Lý do họ đến đây là vì đạo sĩ Luộm Thuộm nói họ nghe ngóng được hố trời đó nằm ở Hà Trì. Sau khi đến Hà Trì, họ tìm một nhà trọ để nghỉ ngơi. Tối nay anh và đạo sĩ Luộm Thuộm sẽ đi hỏi thêm tình hình. Bởi vì tin tức như thế này chắc chắn sẽ thu hút rất nhiều người tu hành giang hồ. Họ đi trên một con đường lớn được nửa tiếng thì thấy 2-3 nhóm người tu hành. Từng người đều thu lại khí tức, bước chân vội vã. Đi thêm một lúc nữa, họ tìm một quán nướng ngồi xuống. Không ngoài dự đoán, họ phát hiện ra một điều bất ngờ. Đó là lại nhìn thấy lão đạo sĩ của núi Tháp Vân trước đó. Đạo sĩ Luộm Thuộm lập tức nhịn cười đến mức đau ruột. Không ngờ mấy kẻ đáng thương này cũng đến hóng hớt, hơn nữa lần nào có chuyện như thế này cũng không thể thiếu bọn họ. Nhưng lần nữa nhìn thấy mấy lão đạo sĩ của núi Tháp Vân này, anh lại cảm thấy rất thân thiết. Đột nhiên có một sự thôi thúc muốn tiến lên chào hỏi. Sau khi mấy lão đạo sĩ đó ngồi xuống thì gọi có 3 món. Những lão đạo sĩ của núi Tháp Vân này sống rất khổ cực, ngày thường cũng ít người đến thắp hương. Ai cũng nghèo rớt mồng tơi, chỉ biết cắm đầu tu luyện trong núi, thật đáng thương. Sau đó anh không nhìn nổi nữa, trực tiếp bảo nhân viên phục vụ thêm cho họ 5 món rồi họ đi thẳng. Nghĩ lại thì trước đây đám lão đạo sĩ của núi Tháp Vân đuổi theo họ khắp nơi. Lúc đó trong mắt anh và đạo sĩ Luộm Thuộm, họ là những ngọn núi không thể vượt qua. Nhưng những lão đạo sĩ của núi Tháp Vân này đều rất cứng đầu. Rõ ràng có bản lĩnh thực sự nhưng lại suốt ngày chỉ biết ở ẩn trong núi Tháp Vân tu luyện. Nếu họ chịu khó ra ngoài giúp người xem phong thủy, trừ tà ma thì cũng không đến nỗi nghèo túng như bây giờ. Tối hôm đó họ nghỉ ngơi trong khách sạn một đêm. Sáng sớm hôm sau, họ theo hướng mà đạo sĩ Luộm Thuộm chỉ dẫn, tiến về phía Thập Vạn Đại Sơn. Thực ra đạo sĩ Luộm Thuộm cũng không biết vị trí chính xác của hố trời khổng lồ đó, chỉ biết một hướng đại khái. Tỉnh Quế có rất nhiều hố trời, đã phát hiện được khoảng 20-30 cái. Có những hố trời còn tập trung ở một chỗ, nhưng hố trời mà đạo sĩ Luộm Thuộm nói đến lại hoàn toàn khác với những hố trời còn lại. Bởi vì hố trời mà cậu ấy nói đến nằm sâu trong khu rừng nguyên sinh mênh mông của Thập Vạn Đại Sơn, tỉnh Quế. Trước đây chưa từng có ai phát hiện ra hố trời đó, hơn nữa xung quanh hố trời còn có rất nhiều thú dữ. Người dân bình thường cũng không ai đi đến hố trời đó. Phát hiện ra hố trời đó đã là chuyện của nửa tháng trước. Nhóm người đầu tiên tiến về phía hố trời cho đến nay vẫn chưa quay trở lại, điều này cho thấy hố trời rất nguy hiểm và bí ẩn. Trong 10 vạn núi lớn ở tỉnh Quế, có một loài thực vật có thể giúp tăng tuổi thọ đến 100 năm, đó chính là loại thảo dược khiến các tu sĩ giang hồ đều mê mẩn huyết diễm hoàn dương thảo. Theo lời của đạo sĩ Lôi Thôi, loại thần vật ngàn năm có một này đã xuất hiện tại một hố trời nửa tháng trước. Tuy nhiên, hố trời đó chắc chắn là rất hiểm trở, đã có một nhóm tu sĩ tìm kiếm suốt nửa tháng mà không thấy tung tích gì. Nhưng dù vậy, đội lục của chúng tôi cũng quyết tâm thử sức một phen, vì có Tam gia và con thanh đầu kim nhãn thú của ông ấy. Chỉ cần chúng tôi đến gần trong phạm vi 100 cây số của bảo vật này thì có thể xác định được vị trí của nó. Chúng tôi xuất phát từ sáng sớm, đến trưa mới đến được rìa khu rừng già đó. Nhưng khi chúng tôi tiến sâu vào rừng được 3-4 tiếng thì không còn thấy du khách nữa. Những người chúng tôi gặp đều là tu sĩ đến tìm bảo vật như chúng tôi, hầu hết đều không quen biết nhau, và dù có đi cùng nhau cũng cố ý tránh né nhau. Ai cũng hiểu rõ trong lòng rằng tất cả đều đến để tìm huyết diễm hoàn dương thảo.
Một khi tìm thấy bảo vật đó, không chừng sẽ phải đánh nhau đến đầu rơi máu chảy. Vì vậy, không cần phải giao tiếp gần gũi, để đến lúc đó hai bên không thể ra tay được. Về hố trời đó, chúng tôi hoàn toàn không biết gì, chỉ có thể đi bước nào tính bước đó. Nhưng theo tình hình hiện tại, huyết diễm Hoàn Dương Thảo không dễ dàng tìm thấy như vậy. Đa số những người ở đây đều đến để xem náo nhiệt. Khi trời sắp tối, không ngờ rằng Tam gia lại thả thanh đầu kim nhãn thú ra để cảm nhận khí tức xung quanh. Con thú đi quanh một vòng, rồi nhanh chóng được Tam gia thu lại. Tam gia, sao rồi? Có cảm nhận được vị trí của huyết diễm Hoàn Dương Thảo không? Không, khí tức rất yếu, bây giờ vẫn chưa thể xác định. Chúng ta đi tiếp xem sao, có lẽ sắp tới rồi. Tam gia nói rồi tiếp tục tiến về phía trước. Chúng tôi cùng nhau theo sau Tam gia, và cứ thế chúng tôi đi thêm vài giờ nữa. Phía trước chỉ là một màu đen tối, mọi người cũng đã khá mệt. Tôi đề nghị cắm trại và sáng mai tiếp tục đi, nhưng vừa dựng lều xong, đột nhiên có một nhóm người mặc đồ đen tiến về phía chúng tôi. Rừng rộng lớn thế này, đi đâu không được, mà lại nhắm đúng chỗ chúng tôi. Điều này chứng tỏ họ hoàn toàn không coi chúng tôi ra gì, đồng thời cũng cho thấy đối phương chắc chắn là người có thân phận, không dễ chọc vào. Sau đó chúng tôi lại lo việc của mình, chẳng mấy chốc Khasan đã săn được một con lợn rừng. Đạo sĩ Lôi Thôi, chuyên gia nướng thịt, liền bắt tay vào chế biến. Mùi thơm lập tức lan tỏa khắp nơi, nhóm tu sĩ xung quanh chỉ biết nhìn mà nuốt nước miếng. Vì có vẻ họ chỉ mang theo bánh mì khô, ăn đến nghẹn cả cổ. Lúc này, lão La trực tiếp đưa một cái chân lợn rừng cho nhóm người mặc đồ đen. Thấy vậy, tôi liền hỏi ngay, lão La, xem ra anh có vẻ hiểu biết về những người này. Tôi nghe thấy mấy người mặc đồ đen gọi người dâu quai nón là trụ bà tử. Những người này không phải là từ một hội bình thường, mà là từ một băng đảng rất lâu đời, có tên là Bảo Ca Hội. Mọi người đã nghe qua chưa? Nghe đến Bảo Ca Hội, tôi thực sự không biết gì, nhưng Cốc Hạo Nhiên có vẻ đã nghe qua, liền gật đầu nói, tôi đã nghe qua. Bảo Ca Hội là một thế lực ngầm ở khu vực Xuyên Du, khi xưa trong thời Dân Quốc rất nổi tiếng, cũng có không ít cao thủ lợi hại. Bảo Ca Hội không phải tà đạo, nhưng cũng nửa chính nửa tà, làm việc thiện nhưng cũng làm việc xấu. Không ngờ lần này, Bảo Ca Hội cũng tham gia vào chuyện này. Cốc đại ca nói không sai, hiện tại Bảo Ca Hội tuy đã suy yếu, nhưng sức mạnh tiềm ẩn của họ vẫn không thể xem thường. Chúng ta tốt nhất đừng gây thù với họ, nếu có thể hòa nhã thì hòa nhã trước, nếu gây thù quá sớm, sau này khi tìm thấy huyết diễm Hoàn Dương Thảo sẽ rất khó giành. Lão La quả là hiểu biết, rất biết đối nhân xử thế. Sau đó chúng tôi cùng nhau hòa thuận qua đêm. Sáng hôm sau, khi chúng tôi thức dậy, phát hiện nhóm người Bảo Ca Hội đã rời đi từ lâu. Chắc hẳn họ sợ chúng tôi đi trước và giành được huyết diễm Hoàn Dương Thảo, nên đã rời đi sớm. Nhưng chúng tôi có một vũ khí bí mật, đó chính là Tam gia. Cho dù họ có tìm thấy thiên hố trước, cũng không dễ gì tìm được huyết diễm Hoàn Dương Thảo, chỉ có thanh đầu kim nhãn thú mới biết vị trí chính xác của báu vật này. Vì vậy, chúng tôi không hề vội vã. Sau đó, chúng tôi ăn một chút rồi tiếp tục lên đường. Liên tục đi thêm 3-4 giờ đồng hồ, Tam gia lại một lần nữa thả thanh đầu kim nhãn thú ra. Lần này, con thanh đầu kim nhãn thú chạy vòng quanh một vòng, sau đó chọn một hướng và nhanh chóng chạy về phía trước. Tam gia nhìn thấy tình hình này liền vui vẻ nói với chúng tôi, mọi người, thanh đầu kim nhãn thú dường như đã cảm nhận được vị trí của huyết diễm Hoàn Dương Thảo rồi. Thiên hố đó chắc chỉ còn trong phạm vi 100 cây số. Không xa chúng ta nữa đâu, mọi người cố gắng lên, cố gắng đến đó vào sáng sớm mai. Nghe Tam gia nói vậy, chúng tôi cũng rất phấn khởi. Nhưng khi chúng tôi tiếp tục đi thêm vài giờ nữa, đột nhiên có một mùi máu tanh nồng nặc bay tới từ phía trước. Điều này khiến chúng tôi lập tức căng thẳng. Đi thêm một đoạn nữa, chúng tôi thấy trong một khu rừng có 7-8 xác chết nằm rải rác. Khasan lập tức chạy đến bên những xác chết đó, kiểm tra từng cái một. Khuôn mặt anh ấy trở nên cực kỳ nghiêm trọng, mọi người, mấy người này đều bị bắn chết. Trời ạ, có người dùng súng để tranh đoạt huyết diễm Hoàn Dương Thảo. Thật là hèn hạ, trong giới tu hành ở Hoa Hạ, việc sử dụng vũ khí nóng bị cả giới giang hồ coi thường. Ngay cả người của Nhất Quan đạo, họ cũng tuyệt đối không dùng súng. Tôi có cảm giác những kẻ dùng súng này rất có thể không phải là tu sĩ Hoa Hạ. Ở đây gần biên giới An Nam, Thái Lan và Lào, có khả năng chúng đến từ những nơi đó. Không thể loại trừ khả năng này, nhưng mọi người đừng lo, tôi có thể cảnh giác trước, lúc đó sẽ dùng Phật pháp để bảo vệ mọi người. Tuy nhiên, lúc này tôi cũng nhớ đến những lão đạo sĩ ở Tháp Vân Sơn, bọn họ quá đơn thuần rồi. Bị lão La lừa đến mức quay mòng mòng, không chừng họ rút vũ khí ra, các đạo sĩ đó còn chính nghĩa xông lên. Sau đó chúng tôi giảm tốc độ, trên đường có gặp phải cướp của cướp sắc cũng không bất ngờ. May mà chúng tôi có Khasan, đệ tử của sát thủ hàng đầu thế giới, dù có ai phục kích chúng tôi, Khasan cũng có thể cảnh giác trước. Chưa kịp ra tay, Khasan đã xử lý bọn họ rồi. Cứ thế mà đi nhanh chậm, chúng tôi đi suốt đến khi trời tối, và đã đi thêm được 6-70 cây số. Chúng tôi dự định đi thêm một đoạn nữa trong đêm, nhưng Tam gia nói không thể đi tiếp được nữa. Lý do là con thanh đầu kim nhãn thú đó có vẻ cảm nhận được nguy hiểm ở phía trước, khiến nó sợ hãi. Theo dự đoán của Tam gia, chúng tôi chỉ còn cách thiên hố đó khoảng 4-50 dặm đường núi. Trưa mai có thể đến nơi, và xuống hố cũng sẽ an toàn hơn. Thì ban đêm, nguy hiểm sẽ tăng gấp bội. Tam gia là người có kinh nghiệm phong phú trong giang hồ, nên chúng tôi tất nhiên phải nghe theo sắp xếp của ông. Sau đó, chúng tôi lại dựng lều trại và bắt đầu nướng đồ. Nhưng không nằm ngoài dự đoán, lại có sự cố xảy ra. Một người đàn ông lực lưỡng dẫn theo một nhóm tu sĩ đi tới. Các anh em, bận rộn thế à?
Đúng vậy, các anh có muốn ăn chút không? Không, không cần, chúng tôi tự mang theo lương khô. Các anh cứ ăn đi, mọi người trông lạ quá, không biết từ đâu đến đây vậy. Chúng tôi chỉ là một nhóm tản tu trong giang hồ, nghe nói ở đây náo nhiệt, nên đến để xem thử. Không biết mấy anh từ đâu tới, tôi từ vùng Tây Bắc đến, giang hồ gọi tôi là Tây Bắc Mã Tam Đao, không biết các vị đã từng nghe qua chưa? Tây Bắc Mã Thiên Dương có quan hệ gì với cậu? Mã Thiên Dương là ông nội tôi, xem ra ông biết ông nội tôi à? Biết chứ, Mã Thiên Dương là thần đao Tây Bắc, danh tiếng lẫy lừng làm sao không biết được. Không ngờ lại gặp hậu duệ của ông ấy ở đây, thật là thất lễ. Sau đó Mã Tam Đao nói chuyện với chúng tôi một lúc, rồi cũng nghỉ ngơi gần đó. Sau đó chúng tôi lại hỏi Tam gia, Mã Tam Đao có nổi tiếng không? Mã Tam Đao rất nổi tiếng ở Tây Bắc, nhưng nổi tiếng hơn cả là ông nội cậu ta, Mã Thiên Dương, được mệnh danh là đệ nhất đao Tây Bắc. Ngay cả đại cống phẩm của Vạn La Tông, cuồng đao vương Ngạo Thiên, cũng tìm đến Mã Thiên Dương để học đao pháp. Ở vùng Tây Bắc đó, đao pháp của Mã Thiên Dương thực sự đứng hàng đầu. Xem ra người này sẽ là đối thủ mạnh khi chúng ta tranh giành huyết diệm Hoàn Dương Thảo. Nhưng mà nhà họ Mã là gia tộc chính phái, chắc sẽ không chơi chiêu trò đâu. Sau đó, chúng tôi nói chuyện thêm một lúc rồi nghỉ ngơi, Mỹ Linh ở bên ngoài lều canh chừng cho chúng tôi. Nhưng chưa ngủ được bao lâu, Mỹ Linh đột nhiên bay tới gọi tôi. Xảy ra chuyện rồi, chỗ Mã Tam Đao hình như bị thứ gì đó kỳ quái tấn công. Bạch đầu cự viên thật sự có thể sống vài trăm năm. Đó chính là bí mật của những hố trời ở Quảng Tây. Khi đội Lục lão của chúng tôi đang nghỉ ngơi giữa đêm, Mỹ Linh, người đang canh gác bên ngoài, đột nhiên bay vào và nói, không ổn rồi, nhóm của Mã Tam Đao dường như bị tấn công. Ai tấn công họ vậy? Không rõ, hình như không phải là người. Ngay lập tức, tôi lao tới chỗ mà nhóm Mã Tam Đao đang cắm trại. Nhanh chóng ngửi thấy mùi máu tanh và nhóm Mã Tam Đao đang chiến đấu với một nhóm quái vật khổng lồ. Trên mặt đất còn có 2 thi thể. Sau đó, tôi nhìn chằm chằm vào đám quái vật ấy, cảm giác chúng giống như khỉ đột, lại giống như khỉ thường. Điều quan trọng là những con quái vật này rất to lớn, con nào con nấy đều cao từ 2 đến 3 mét, tay chúng còn cầm gậy và đang đánh người của Mã Tam Đao. Tôi còn cảm nhận được một luồng yêu khí nhẹ nhẹ, Mã Tam Đao đang vung dao lớn, chiến đấu với 3 con quái vật. Mặc dù đao pháp của anh ấy rất lợi hại, nhưng những con quái vật này rất linh hoạt, hơn nữa sức mạnh của chúng rất lớn, không dễ đối phó. Tôi nhìn vào một trong những con quái vật đó, rồi lập tức sử dụng phù đao từ trong tay áo để tấn công. Chỉ nghe thấy một tiếng bùm lớn, con quái vật bị tôi dùng phù đao đánh bay ra xa. Điều làm tôi vô cùng kinh ngạc là, tôi nghĩ phù đao đã chạm trúng con quái vật đó. Chắc chắn có thể đánh cho nó tan tành, nhưng lại không phải vậy. Lưỡi dao phù từ tay áo chỉ tạo ra một lỗ hổng trên ngực con quái vật, nhưng không thể hạ nó. Những con quái vật khác thấy đồng bọn bị thương, liền gào thét điên cuồng và lao vào tấn công tôi. Tôi đâu có nhún nhường với chúng, liền vung tay, thêm 2 lưỡi dao phù từ tay áo. Lúc này, đạo sĩ Lôi Thôi và những người khác cũng đến, liên tục phóng ra những con rồng lửa đỏ rực, thiêu đốt 2 con quái vật lông trắng. Có vẻ như những con quái vật này rất sợ lửa, chúng kêu gào hoảng loạn, rồi chạy vào sâu trong rừng. Ô lão Lục, đó là thứ gì vậy? Tôi cũng không biết, nửa đêm bỗng nghe thấy tiếng kêu thảm thiết, nên đến xem thử, thấy đám quái vật lông trắng đang đánh nhau với người của Mã Tam Đao, tôi mới ra tay giúp đỡ. Những con quái vật đó có lẽ là bạch đầu cự viên, nghe đồn sống sâu trong dãy núi Thập Vạn, tuổi thọ rất cao, có con sống đến vài trăm năm, sức mạnh vô cùng, da dày thịt cứng. Những loài hung thú này rất thù dai, ai đắc tội với chúng sẽ nhớ mãi không quên. Những con bạch mao cự viên này tại sao lại tấn công Mã Tam Đao và đồng đội? Chúng thường sống sâu trong dãy núi Thập Vạn, chúng rất có ý thức về lãnh thổ, chỉ cần con người xâm nhập vào lãnh thổ của chúng, sẽ bị xem như kẻ xâm lược. Tất nhiên là chúng sẽ tấn công, may mắn là chúng ta cách xa khu rừng đó, nên chúng không tấn công chúng ta trước. Chú ba, chú nói những con bạch đầu cự viên có thể sống hàng trăm năm, chẳng phải chúng đều sẽ thành tinh sao? Tất nhiên rồi, những con bạch đầu cự viên này không dễ đối phó đâu. Đúng lúc này, Mã Tam Đao quay trở lại, cảm ơn huynh đệ đã ra tay giúp đỡ, chiêu thức phù đao của cậu thật lợi hại, phục sát đất. Tam gia khách sáo rồi, chỉ là việc nhỏ thôi, không đáng nhắc đến. Những con quái vật lông trắng đó thật hung dữ, chúng còn giết 2 huynh đệ của tôi. Chúng tôi đuổi theo chúng, nhưng chúng trèo lên cây rất nhanh, không thể đuổi kịp được. Chắc chắn sau này chúng ta sẽ gặp lại chúng, mọi người hãy cẩn thận. Lần sau nếu gặp lại, nhất định tôi sẽ chém chúng ra làm đôi. Dù sao, lòng biết ơn của tôi, Mã Tam Đao sẽ ghi nhớ. Sau này nếu có việc cần đến tôi, cứ gọi một tiếng. Mong có dịp cậu ghé thăm Tây Bắc. Nói rồi, Mã Tam Đao và người của anh bắt đầu dọn dẹp 2 thi thể trên mặt đất. Còn vài giờ nữa trời mới sáng, chúng tôi quay về ngủ tiếp, nhưng lần này tôi cảnh giác hơn, để lại Mỹ Linh và Tử Thi ở ngoài lều canh gác. Ngủ một giấc đến sáng, khi chúng tôi tỉnh dậy, Mã Tam Đao đã dẫn người của anh ta rời đi, chỉ để lại 2 ngôi mộ bên bờ sông. Khi chúng tôi càng tiến gần đến hố trời, nhiều vấn đề dần lộ ra. Mọi người thu xếp đồ đạc xong, chú ba lại thả con thanh đầu kim nhãn thú ra để dẫn đường. Tuy nhiên, trên đường đi, chúng tôi thấy nhiều xác chết bị đứt tay đứt chân, chắc chắn là do bọn bạch đầu cự viên gây ra. Sau đó chúng tôi đi thêm 4 tiếng nữa, rừng càng lúc càng yên tĩnh. Sự im lặng này khiến tôi càng thêm lo lắng, nhưng sau khoảng nửa tiếng đi bộ, không có nguy hiểm nào xảy ra. Rất nhanh, chúng tôi nhìn thấy một hố trời khổng lồ phía trước. Miệng hố rộng vài trăm mét và sâu không thấy đáy, bên trên phủ một lớp sương mù trắng mờ ảo.
Xung quanh miệng hố có nhiều dây leo mọc, kéo dài xuống tận đáy hố. Mọi người nhìn xuống dưới, mặt đối mặt trong sự bối rối, không biết nên nói gì. Lúc này, con thanh đầu kim nhãn thú bắt đầu lăn lộn không ngừng. Chắc chắn là có thứ gì đó tốt ở dưới đó. Nhìn con thanh đầu kim nhãn thú, các vị thấy không, nó chỉ làm vậy khi gặp được thứ gì đó quý giá. Nhưng cái hố này sâu quá, ai sẽ xuống dưới đây? Tôi sợ độ cao mà. Tôi nhanh chóng lấy ra 2 sợi dây thừng rất dài từ gương long hổ, đóng chắc chúng vào mép hố và kéo thử. Sau khi đảm bảo an toàn, tôi nói với mọi người, chúng ta sẽ xuống từng nhóm một, mỗi lần 2 người. Khi xuống đến dưới, nếu an toàn, hãy giật dây 3 lần, những người ở trên sẽ cảnh giác với mọi nguy hiểm có thể xảy ra xung quanh, để đảm bảo an toàn cho mọi người. Ngô Tiểu Gia quả thực rất chu đáo, cứ làm thế này đi. Không chừng bọn bạch đầu cự viên đang ở gần đây cũng không biết chừng, phải để lại một vài người canh chừng phía trên. Sau đó, Ca Tán và tôi xuống trước, nếu gặp nguy hiểm, Ca Tán có thể đảm bảo an toàn để mở đường trước. Rất nhanh, tôi và Ca Tán từ từ tụt xuống dây thừng. Nhưng càng xuống sâu, tôi càng thấy sương mù dày đặc. Khi chúng tôi xuống khoảng hơn 100 mét, bỗng nghe thấy một số tiếng động kỳ lạ, giống như tiếng gầm của dã thú. Nhưng chúng tôi vẫn tiếp tục tụt xuống chậm rãi. Đột nhiên, tôi cảm thấy một nguy cơ đang tới gần, vô thức bám vào vách núi, cơ thể tôi lắc mạnh sang một bên. Ngay lúc đó, một quả đỏ rơi xuống vị trí tôi vừa đứng, nước từ quả đó chảy ra làm đá bị ăn mòn, bốc khói. Tôi nhìn mà rùng mình, Ca Tán, cái gì vừa tấn công chúng ta? Nhưng chưa kịp nói xong, Ca Tán cũng bị 2 quả đỏ tấn công. Nhưng Ca Tán phản ứng rất nhanh, né kịp thời. Chúng tôi nhìn về hướng những quả đỏ bay tới, lại thấy bọn bạch đầu cự viên khổng lồ. Hơn nữa, chúng không ít, ở vị trí hiện tại, đánh nhau với chúng thật khó. Những con cự viên liên tục ném quả đỏ xuống, nhưng Ca Tán đã vung kiếm, đánh bay hết các quả đỏ. Bọn bạch đầu cự viên thấy không trúng được thì có vẻ nóng nảy. Lúc này tôi nhìn thấy hố trời chỉ còn cách khoảng 30-40 mét nữa. Dù chúng tôi là những người tu luyện, nhưng từ độ cao này rơi xuống, chắc chắn cũng gãy tay gãy chân. Tôi vội vàng gọi Ca Tán, xuống nhanh rồi tính sau. Nghe tôi gọi, tôi và Ca Tán nắm chặt dây thừng. Chúng tôi trượt nhanh xuống phía dưới. Bọn bạch đầu cự viên có vẻ bắt đầu lo lắng, chúng trực tiếp ném đá về phía chúng tôi. Thấy khó mà tránh khỏi, tôi và Ca Tán liền buông dây nhảy xuống. Thì hoặc là bị đá đập, hoặc là gãy chân. Tôi không ngờ rằng chưa kịp tìm thấy huyết diễm hoàn dương thảo mà đã sắp gãy tay gãy chân rồi. Nhưng ngay khi chúng tôi rơi xuống mặt đất thì phát hiện có thứ gì đó cứng ngắc. Rơi từ vách đá cao 40 mét xuống là cảm giác thế nào? Tôi đã chuẩn bị sẵn sàng cho việc gãy tay gãy chân, nhưng ngay khi chạm đất, tôi lại cảm thấy như có vài lớp đệm dưới sàn. Tôi không cảm thấy đau đớn, nhưng khi nhìn kỹ thứ dưới sàn, tôi hoảng hồn. Dưới tôi là mấy thi thể đã phân hủy không còn nhận ra được. Chính những xác chết này đã giúp tôi giảm chấn động. Nhìn cảnh tượng đó, tôi nhận ra, trước đây cũng có không ít người đã đến đây, và tất cả đều bị mấy con vượn trắng khổng lồ giết chết. Sau đó tôi nghe thấy vài tiếng bụp bụp, tôi ngẩng đầu lên, thấy 4 con vượn trắng khổng lồ đã đáp xuống đất, nhanh chóng lao về phía tôi. Đối mặt với 4 con quái vật này cùng một lúc, tôi cũng thấy hơi sợ. Tôi lập tức sử dụng huyền chân ngộ nấu kiên công để phát ra một lực băng hàn. 2 con vượn trắng khổng lồ lao tới nhanh chóng bị đóng băng, 2 con phía sau tuy không bị đóng băng, nhưng cũng bị lớp băng làm chậm lại. Lúc này, Ca San đột ngột xuất hiện từ không gian ảo, phát ra một luồng kiếm khí, chặt đứt cả 4 con vượn trắng khổng lồ chỉ trong nháy mắt. Trời ạ, cú chém này khiến tôi kinh hãi, Ca San thực sự đã động sát khí rồi. Nhưng ngay sau đó lại có vài con vượn trắng khổng lồ khác nhảy xuống từ cái hố trời đó, nhưng lần này tôi nhanh chóng phóng ra một ngọn lửa xanh để thiêu rụi xác mấy con vượn khổng lồ đó. Ngay lập tức, mấy con vượn trắng khổng lồ còn sống thấy lửa sáng liền sợ hãi chạy tán loạn. Ban đầu Ca San định đuổi theo, nhưng Ca San, đừng đuổi nữa, chúng ta không quen thuộc địa hình nơi này, cẩn thận kẻo rơi vào bẫy của mấy con vượn trắng khổng lồ đó. Có vài con đã phát triển trí thông minh rồi đấy. Sau đó, Ca San từ từ bước đến gần cái hố trời nơi chúng tôi rơi xuống, lúc này bên cạnh vẫn còn không ít xác chết. Anh Ngô, anh qua đây xem thử, xác của những người này đều đứng thẳng, và sau lưng họ có 5 cái lỗ máu. Chẳng lẽ có kẻ tu luyện tà thuật lợi hại nào đó đã móc sạch nội tạng của họ sao? Nhưng nhìn không giống lắm, dù là tà thuật có thể giết người, cũng không thể tiêu hóa hết nội tạng như thế. Nhìn thế nào cũng thấy rất quái dị. Bát Gia nói cái hố trời này là một thế giới bị lãng quên, mọi thứ tà ma đều có thể xuất hiện ở đây, và đều là những thứ chúng ta chưa từng thấy trước đó. Vì vậy, chúng ta phải cẩn thận hơn. Từ khi vào đây, tôi đã cảm thấy không thoải mái, như có một đôi mắt đang theo dõi tôi từ bóng tối. Ca San nói vậy khiến tôi khá ngạc nhiên. Ca San là một sát thủ hàng đầu, thường thì chỉ có anh ta rình mò người khác từ trong bóng tối, chẳng lẽ có người đang rình mò anh ta sao? Tôi liền nhìn quanh để tìm đôi mắt mà Ca San nói, nhưng bên dưới này chỉ toàn là cây cối rậm rạp. Có rất nhiều loại thực vật kỳ lạ mọc ở đây, phần lớn là những loại tôi chưa từng thấy bên ngoài. Anh Ngô, hãy gọi anh Lua và mọi người xuống đây đi, chúng ta sẽ từ từ tìm kiếm loại thảo dược huyết diễm hoàn dương. Sau đó tôi đốt lá bùa truyền âm, anh Lua, mọi người mau xuống đi, nhưng hãy cẩn thận, có thể có bẫy của mấy con vượn trắng khổng lồ trên đường xuống. Trước đó, chúng tôi đã thống nhất sẽ lắc dây 3 lần, nhưng không ngờ cái hố này còn sâu hơn sợi dây của tôi đến hơn 10 mét, nên chỉ có thể dùng bùa truyền âm để thông báo cho họ. Không lâu sau, chúng tôi nghe thấy tiếng từ trên miệng hố vọng xuống, sao nó cao thế? Tôi sợ quá, nhưng chẳng bao lâu sau, Tiểu Béo và đạo sĩ Lôi Thôi đã rơi xuống. Đạo sĩ Lôi Thôi sau đó vừa vịn lưng vừa chửi mắng,
Anh Ngô lão lục, đồ chuối hư. Thấy tôi rơi xuống mà anh cũng không đỡ, làm lưng tôi sắp gãy rồi. Đừng có đổ oan, lưng anh vốn dĩ đã hỏng sẵn rồi, đừng đổ thừa lên đầu tôi. Sau đó, những người khác như Chi Lang cũng rơi xuống, nhưng may mắn là họ đều an toàn. Lúc các cậu xuống đây, có gặp phải mấy con vượn trắng khổng lồ không? Không, chẳng thấy gì cả, chỉ có điều dây thừng không đủ dài, còn cách mặt đất một đoạn khá xa, suýt nữa tôi bị ngã. Có vẻ như tôi và Kasan đã dọa được mấy con vượn trắng khổng lồ đó bỏ chạy trước rồi. Lúc đầu chúng tôi suýt nữa bị mấy con vượn trắng khổng lồ hại. Ông Ba Kiều, ông hãy bảo con thú đầu xanh mắt vàng cảm nhận xem bảo vật có ở đây không? Có phải nó ở bên này không? Ông Ba Kiều nhanh chóng thả con đầu xanh mắt vàng ra, để nó đi quanh một vòng. Rất nhanh sau đó, con đầu xanh mắt vàng quay lại, yên tâm đi, bảo vật vẫn còn ở đây. Nghe thấy vậy, mấy người chúng tôi mới thở phào nhẹ nhõm, điều này chứng tỏ những nhóm người xuống trước chúng tôi đều chưa lấy được thảo dược huyết diễm hoàn dương. Điều đó cũng có nghĩa là cái hố trời này rất nối si hiểm. Sau khi xuống dưới, Viên không cau mày nói, anh Ngô, tôi cảm thấy nơi này tràn ngập khí u ám, khiến tôi rất khó chịu. Viên không, anh có huệ nhãn thông phải không? Có thể nhìn thấy nhiều thứ mà chúng tôi không thấy. Chúng ta đã xuống đến đáy hố trời rồi, anh mau giúp chúng tôi tìm xem cái thảo dược huyết diễm hoàn dương đó ở đâu. Viên không gật đầu, rồi nhắm mắt lại, sau 2-3 phút, khi anh ta mở mắt ra thì lắc đầu. Tôi không cảm nhận được gì cả, hình như có người đã làm gì đó ở đây. Chẳng lẽ ở đây có pháp trận? Ai đó muốn ngăn người khác tìm thảo dược huyết diễm hoàn dương, nên đã đặc biệt bố trí rào cản. Sau đó tôi cũng nhắm mắt lại, mở rộng giác quan, nhưng tôi không cảm nhận được khí tức của pháp trận nào cả. Không đúng, ở đây không hề có pháp trận, vậy tại sao Viên không thể dùng huệ nhãn thông? Đây không phải là pháp trận, mà là một loại khí tức đặc biệt, nó tương khắc với pháp lực tôi tu luyện. Đừng bận tâm nữa, chúng ta hãy để con đầu xanh mắt vàng dẫn đường đi tìm thảo dược huyết diễm hoàn dương. Mọi người hãy cẩn thận trên đường đi, tôi cũng cảm thấy không thoải mái ở đây. Nói xong, chúng tôi tiếp tục theo sau ông Ba Kiều để tìm kiếm. Kasan lặng lẽ lẩn vào không gian để bảo vệ chúng tôi. Đây là một khu rừng nấu kiên sinh đặc biệt, với nhiều loài thực vật đã tuyệt chủng. Tuy nhiên, khi chúng tôi đi được một đoạn, thì trước mặt xuất hiện một con sông ngầm. Chúng tôi men theo bờ sông mà đi, nhưng chưa đi được bao xa, đạo sĩ Lôi Thôi đột nhiên kêu lên, Ngô lão lục, hình như phía trước có người. Cảm giác như chúng ta đã gặp người này trước đây rồi. Nói xong, chúng tôi tiến lại gần người đó, và tất cả đều lấy pháp khí ra sẵn sàng. Khi đến gần, tôi nhận ra ngay, người này hình như là một trong những người của hội bào. Trông rất quen, nhưng người đó nhắm mắt, tựa vào vách đá, không nhúc nhích, hình như vẫn còn thở nhẹ. Này anh bạn, anh sao vậy? Đạo sĩ Lôi Thôi vừa nói vừa chạm nhẹ vào người anh ta bằng kiếm gỗ sét. Tiếp theo, một cảnh tượng kinh hoàng đã xảy ra, một thứ gì đó màu tím từ vùng tim của người đó ló ra, lao thẳng về phía mặt đạo sĩ Lôi Thôi. Tôi không kịp nghĩ gì, liền đá mạnh vào đạo sĩ Lôi Thôi, may mắn đá kịp thời, luồng khí đen không chạm được vào đạo sĩ Lôi Thôi mà rút lại. Thấy vậy, chúng tôi lùi lại vài bước. Lúc này, máu đen bắt đầu chảy ra từ ngực người đó, đạo sĩ Lôi Thôi chạm vào người đó một lần nữa bằng kiếm, người đó liền ngã xuống đất, không còn dấu hiệu sự sống. Và chúng tôi kinh hoàng phát hiện, trên lưng người đó có 5 lỗ máu. Ngay khi cơ thể người đó ngã xuống đất, có thứ gì đó nhanh chóng chui vào kẽ đá, biến mất ngay lập tức. Mọi người đừng lại gần vách đá bên bờ sông, trong vách đá có thứ gì đó rất đáng sợ. Nghe vậy, Tiểu Béo liền đập mạnh chiếc búa tím vào đá, đập vỡ tảng đá bên cạnh thành từng mảnh. Sau đó chúng tôi lại thấy thứ gì đó giống như cành cây khô chui sâu vào trong kẽ đá. Đạo sĩ Lôi Thôi liền thi triển Hồng Liên Nghiệp Hỏa đốt cháy nó. Không lâu sau, từ kẽ đá vang lên vài tiếng kêu như tiếng chuột, rồi nhanh chóng im bặt. Mọi người đừng nghiên cứu cái thứ đó nữa, hãy nhanh chóng tìm thứ chúng ta cần tìm, tìm được rồi thì mau rời khỏi đây. Nơi này quá tà ma. Lời của anh Cốc nhắc nhở chúng tôi rằng dưới cái hố trời này có rất nhiều điều kỳ lạ, chúng ta không cần phải đi khám phá mọi thứ. Chúng ta đâu phải là chương trình đi tìm khoa học, không có gì đáng nghiên cứu cả. Lần này, mọi người đã cảnh giác hơn, tiếp tục đi dọc theo lòng sông, nhưng không dám đến quá gần vách đá. Mặc dù trên đường chúng tôi còn gặp phải nhiều xác chết đứng, nhưng không ai dám chạm vào nữa. Sau khi đi được một đoạn, ông Ba Kiều, thảo dược huyết diễm hoàn dương còn bao xa nữa? Chắc chỉ còn khoảng 5 cây số nữa thôi. Không ngờ cái hố trời này lại lớn như vậy, vẫn phải đi thêm 5 cây số nữa. Không gian dưới cái hố trời này thật ra không lớn lắm, chủ yếu là dòng sông ngầm dưới lòng đất khó lường, không ai biết nó thông đến đâu. Đang đi, Tiểu Béo phía sau đột nhiên phát hiện ra điều gì đó, chỉ vào dòng sông ngầm phía trước nói, nhìn kia, hình như có người trong sông. Nghe thấy tiếng của Tiểu Béo, mấy người chúng tôi đều nhìn về phía mà cậu ta chỉ, vừa nhìn cái, nhóm bọn tôi sững sờ. Bạn đã từng thấy loài bọ cánh cứng lân hỏa ngàn năm đáng sợ chưa? Nghe nói chỉ cần sinh vật sống chạm vào loài bọ tà ác này sẽ bị thiêu rụi không còn một mảnh. Khi chúng tôi hạ xuống đáy hố trời, Hongdu đã gặp phải rất nhiều thứ kỳ lạ. Khi chúng tôi đang đi dọc theo dòng sông ngầm này, Tiểu Béo đột nhiên hoảng hốt nói, nhìn kìa, hình như có người trong sông. Nghe thấy tiếng của Tiểu Béo, mấy người chúng tôi đều nhìn về phía cậu ta chỉ. Nhìn thấy cảnh đó, chúng tôi đều sững sờ, thấy rõ trong sông thật sự có thứ gì đó. Trông như đầu người, mái tóc đen trôi nổi trên mặt nước. Chúng tôi đang đi xuôi dòng, còn những người đó thì ngược dòng mà lên. Tôi mở thiên nhãn ra nhìn kỹ những người này, phát hiện họ không phải là người sống, cảm giác như họ mới chết không lâu. Có khoảng 10 mấy người, mắt họ đều trắng dã, như bị đục thủy tinh thể.
Điều kỳ lạ hơn là, những người đó đột nhiên bò lên từ đáy sông, nhanh chóng tiến về phía chúng tôi. Ông Ba Kiều đứng cạnh nhìn thấy những xác chết này, đột nhiên thở dốc nặng nề. Anh Ngô, chúng ta mau chạy thôi. Nói xong, ông Ba Kiều bế con thú đậu xanh mắt vàng lên và chạy theo lối cũ. Ông Ba Kiều, chạy cái gì chứ, chỉ là mấy cái xác thôi mà, có gì mà phải sợ. Ôi trời, anh Ngô, nhìn vào trán của chúng đi, chạy mau, chắc chắn không sai đâu. Nghe thấy vậy, tôi liền nhìn kỹ lại những cái xác đó, chúng đang điên cuồng lao về phía chúng tôi. Khi chúng càng tiến lại gần, tôi cũng nhìn thấy rõ ràng. Trên trán của những cái xác đó đều có một dấu ấn như ngọn lửa đang cháy. Là màu đỏ, tôi không biết dấu ấn đó có ý nghĩa gì, nhưng thấy ông Ba Kiều sợ hãi như vậy, tôi biết chắc chắn những thứ này không dễ đối phó. Mọi người, rút lui trước đi, tôi hô lên và phóng ra một đạo phù đao về phía những cái xác phía trước. Đạo phù đao ngay lập tức xé nát chúng thành từng mảnh. Chỉ như vậy thôi sao, thật yếu đuối. Nhưng ngay sau đó, tôi chứng kiến một cảnh tượng kinh hoàng, khi cái xác nổ tung, những mảnh vỡ của xác chết nhanh chóng tan rã, rồi biến thành vô số con côn trùng màu đỏ. Chúng giống như những con đom đóm, chen chúc nhau bay về phía chúng tôi. Lúc này, ông Ba Kiều càng hoảng sợ hơn và hét lên, chạy mau. Đó là những con bọ lân hỏa, chỉ cần chạm vào cơ thể người, chúng sẽ thiêu rụi không còn một mảnh xương. Nghe thấy vậy, tôi sợ hãi tột độ, liền gọi mọi người quay đầu chạy. Ngô Lão Lục, cậu nói cậu không có việc gì lại đánh vào xác chết làm gì, lần này lại bị đuổi chạy như chó rồi. Cậu thật là bướng bỉnh, tôi cũng đâu biết bên trong những cái xác đó toàn là bọ kỳ quái. Vừa chạy, tôi vừa ngoái lại nhìn phía sau, nhưng thấy những con bọ lân hỏa càng lúc càng đến gần. Khi chúng tôi chạy qua những xác chết dựa vào vách đá, những con bọ lân hỏa lập tức lao vào chúng. Thật sự giống như ông Ba Kiều nói, những con bọ lân hỏa vừa chạm vào các xác chết đó, lập tức làm xác chết bốc cháy. Cháy dữ dội một lúc, các xác chết chỉ còn lại tro tàn. Ông Ba Kiều, sao ông biết trong các xác chết này có bọ lân hỏa? Ôi ôi, lúc trẻ ta từng gặp loại thủ đoạn này. Nhưng chưa kịp để ông Ba Kiều nói hết câu, tiếng vo ve trên đầu vang lên. Những con bọ lân hỏa đã đuổi kịp. Tôi đột nhiên nhớ ra mình biết cửu kiếm hàn băng, hơn nữa trong thanh kiếm thắng tà còn có băng phách. Băng khắc chế hỏa ma. Nghĩ vậy, tôi lập tức kích hoạt kiếm thắng tà, mạnh mẽ chém ra một nhát về phía bọ lân hỏa. Một luồng khí lạnh bao trùm lên những con bọ lân hỏa, chỉ trong chốc lát, chúng đều rơi xuống từ trên cao. Thấy cảnh này, mọi người mới dừng bước. Ngô Lão Lục thật đỉnh, một chiêu đã giải quyết xong. Nhanh lên, đi thôi, những con bọ lân hỏa này không dễ diệt đâu. Dù không tin, chúng tôi vẫn theo ông Ba Kiều tiếp tục đi thêm một đoạn. Khi tôi ngoái đầu nhìn lại, những con bọ lân hỏa bị đóng băng bởi sức mạnh băng giá, lại nhanh chóng hồi sinh, một đàn lớn bay lên trời, tiếp tục lao nhanh về phía chúng tôi. Gặp những con bọ lân hỏa này, sống hay chết còn tùy vào số phận của chúng ta thôi. Bọ lân hỏa tuy nhỏ bé, nhưng nhiệt độ trong cơ thể chúng rất cao. Sức mạnh băng giá mà Ngô Lão Lục tạo ra, chỉ có thể tạm thời đóng băng chúng thôi. Chúng tôi tiếp tục chạy thêm một đoạn nữa, thật sự đã quá mệt. Tiểu Béo đã bỏ cuộc rồi, không chạy nữa, mệt quá rồi, tao sẽ liều mạng với đám côn trùng này. Nếu có Bát Ba ở đây thì tốt biết mấy, chim ăn côn trùng chắc chắn không sợ đám côn trùng này. Tuy nhiên, khi Tiểu Béo định xông lên, Viên Không liền ném chuỗi chẳng hạt lên trên chúng tôi, một màn chắn vật pháp lập tức bao phủ chúng tôi. Những con bọ lân hỏa đụng vào màn chắn vật pháp liền bị bắn ngược ra. Lúc này, ông Ba Kiều mới vui mừng hô lên, không ngờ, vị tiểu hòa thượng này lại có thần thông như vậy. Nhưng chúng ta bị mắc kẹt ở đây, không ra ngoài được. Để tôi thử dùng Hàn Băng Chi Hỏa xem sao. Hàn Băng Chi Hỏa là ngọn lửa từ hàn khí, có thể sẽ tiêu diệt được chúng. Sau đó, tôi liền kích hoạt Huyền Chân Ngộ Nguyên Công, rồi bảo Viên Không mở một lỗ nhỏ trên màn chắn, tôi dồn hết sức đánh ra một kiếm Hàn Băng Chi Hỏa. Lần này, một loạt bọ lân hỏa rơi xuống đất, khác hẳn lần trước. Tôi lấy chân nghiền nát một con bọ lân hỏa rơi xuống, nó lập tức biến thành tro bụi. Bên trong lẫn bên ngoài đều bị thiêu rụi hoàn toàn, chắc chắn chúng không thể bay lên được nữa. Nhìn thấy cảnh này, ông Ba Kiều thở phào nhẹ nhõm, anh Ngô thật là tài giỏi, tương lai chắc chắn sẽ rất sáng lạn. Không ngờ anh lại có thể giải quyết được bọ lân hỏa, xem ra chúng ta không cần phải lo nữa rồi. Tam đệ, cậu cứ yên tâm mà theo chúng tôi, anh ấy còn không sợ thiên lôi, thì đám bọ lân hỏa này làm gì được anh ấy chứ? Ông Ba Kiều, hình như từ đầu ông đã biết trong những xác chết này có bọ lân hỏa, chuyện này là sao vậy? Khi tôi còn trẻ, tôi đã từng đến Tây Vực một lần, cũng để tìm một loại thiên linh địa bảo ở đó. Tôi gặp phải một nhóm cao thủ có thể điều khiển bọ lân hỏa, họ đều là những cao thủ của giáo phái Bái Hỏa ở Tây Vực. Lúc đó, họ đã dùng bọ lân hỏa để giết rất nhiều người, nhiều đồng đội của tôi cũng bị thiêu chết. Vì vậy, tôi đã có một nỗi ám ảnh về những thứ này, mãi mới thoát ra được và từ đó không bao giờ đặt chân đến Tây Vực nữa. Vậy tức là, người của giáo phái Bái Hỏa Tây Vực cũng đến đây tìm bảo vật. Chắc chắn là vậy, vì huyết diễm Hoàn Dương Thảo là một bảo vật quý hiếm. Chỉ cần có tiếng gió, các cao thủ đều sẽ đến đây xem thử. Lần đầu tiên tôi nghe nói về giáo phái Bái Hỏa, không sao cả, gặp thì đánh thôi, chúng ta đông người như vậy, có gì mà sợ. Đạo trưởng Lạc, những người của giáo phái Bái Hỏa không đơn giản đâu, đừng coi thường họ. Những người leo từ dưới sông lên trước đó, chắc chắn là bị người của giáo phái Bái Hỏa giết chết. Họ để những xác chết đó bên ngoài, để ngăn cản những người đến sau tìm thấy huyết diễm Hoàn Dương Thảo. Chúng ta tiếp tục đi về phía trước thôi, nếu thực sự gặp họ, chúng ta sẽ phải đối đầu trực tiếp. Sau đó, cả nhóm chúng tôi tiếp tục đi theo con thú thanh đầu kim nhãn về phía hạ lưu.
Lúc này, tôi bỗng nhận ra, dòng nước trong con sông ngầm đột nhiên trở nên dữ dội hơn, không biết có phải do dòng nước khác nhập vào không? Không nghĩ ngợi nhiều, chúng tôi tiếp tục đi về phía trước. Đi dọc theo lòng sông ngầm, chúng tôi đi thêm 2 dặm nữa, phía trước đột nhiên trở nên rộng rãi hơn, xuất hiện một hang động ngầm rất lớn, dòng sông ngầm chảy xuyên qua hang động này. Chúng tôi tiếp tục tiến vào bên trong hang động, đột nhiên, từ xa vang lên một loạt âm thanh đánh nhau. Ca-san, ông Lạc, chúng ta 3 người tiến vào trước xem thử, những người còn lại tìm chỗ ẩn nấp. Có tình hình gì, tôi sẽ báo cho mọi người, bảo vệ ông Ba Kiều cho tốt. Nói xong, 3 người chúng tôi dán phù ẩn thân lên người rồi tiến vào. Đi thêm hơn 200 mét nữa, chúng tôi thấy 2 nhóm người đang đối đầu. Khi nhận ra nhóm người kia, chúng tôi không khỏi bất ngờ. Trời đất, sao lại là bọn họ? Trong hang động phía trước có 2 nhóm người, một nhóm gồm 5 người mặc trang phục kỳ lạ, có vẻ chính là những người của giáo phái Bái Hỏa mà ông Ba Kiều vừa nhắc tới. Còn nhóm kia thì mặc trang phục quen thuộc của phái Mao Sơn, hình như là sư muội của đạo sĩ Luộm Thuộm, là Chí Lệ và Chí Dung mà chúng tôi đã gặp trước đây. Có vẻ như Chí Dung còn thích đạo sĩ Luộm Thuộm nữa, còn tặng quà cho anh ta. Hóa ra Kim Mộc Thủy Hỏa Thổ đều là tu sĩ đến từ Tây Vực. Khi đội lão Lục của chúng tôi bước vào hang động khổng lồ dưới lòng hố trời, chúng tôi phát hiện có 2 nhóm người đang đối đầu. Tôi, Đật sĩ Lôi Thôi và Khắc Tán liền lén lút đi qua, bất ngờ gặp được người quen cũ. Một trong những nhóm đó lại là 2 sư muội của đạo sĩ Lôi Thôi, Chí Lệ và Chí Dung. Còn nhóm kia thì có vẻ là giáo Bái Hỏa ở Tây Vực mà Tam gia từng nhắc đến. Tiểu nữ, các ngươi không phải là đối thủ của chúng ta đâu, ngoan ngoãn đặt vũ khí xuống đầu hàng đi. Tôi đảm bảo sẽ không khai đao với các ngươi thật to gan, chúng ta là người của Mao Sơn phái, nếu dám khai đao với chúng ta, các ngươi cũng đừng hòng sống sót. Ha ha ha, Mao Sơn phái gì chứ, người của giáo Bái Hỏa chúng ta chẳng coi ra gì cả. Hơn nữa, dù có khai đao với các ngươi, cũng chẳng ai biết cả. Các vị đại ca, tôi muốn cô bé nhỏ tuổi kia. Còn cô nàng dữ dằn kia tuy rất đẹp, nhưng không hợp khẩu vị của tôi. Các ngươi cứ tùy ý. Nói rồi, Chí Lệ liền lao lên, thấy họ đánh nhau, đạo sĩ Lôi Thôi dường như có chút không yên lòng, dù sao đó cũng là sư muội của ông ta. Nhưng tôi vẫn cứng rắn kéo anh ấy lại. Lão La, bây giờ chưa phải lúc ra tay, với 3 người chúng ta, chắc chắn không phải là đối thủ của 5 người kia. Linh Bế phải gọi cả Tiểu Béo và Trì Lang đến, nếu không, xuất hiện bất ngờ chúng ta cũng không thoát nổi. Trong lúc chúng ta nói chuyện, Chí Lệ và Chí Dung đã bị mấy tên Bái Hỏa giáo kia đánh lùi mấy bước. Phải nói rằng, mấy tên Bái Hỏa giáo này thật sự rất mạnh. Chẳng trách Tam gia lại e ngại bọn chúng như vậy. Chí Lệ đã là đệ tử xuất sắc trong thế hệ trẻ của Mao Sơn phái, nhưng dưới tay đám người này, cô ấy không trụ nổi vài chiêu. Tôi đã thả Mỹ Linh ra, để cô ấy nhanh chóng gọi người bên ngoài vào giúp. Dù có không đánh lại, chúng ta cũng không thể để 2 nữ đệ tử Mao Sơn phái gặp nạn. Không hiểu 2 cô gái này nghĩ gì mà dám đến nơi nguy hiểm như thế này. Thật chẳng khác nào tự tìm đường chết. Lúc này, 5 tên Bái Hỏa giáo bắt đầu tiến gần về phía họ, nhưng bất ngờ có vài lá bùa bay về phía mấy tên Bái Hỏa giáo. Ngay lập tức, những lá bùa biến thành cầu lửa bắn tới. Lúc này, những khuôn mặt quen thuộc hơn xuất hiện, mấy lão đạo sĩ từ Tháp Vân Sơn chậm rãi bước ra. Kẻ nào dám, giữa ban ngày ban mặt, lại dám ức hiếp đệ tử đạo môn của ta? Hôm nay, người của Tháp Vân Sơn ta sẽ ra tay xử lý chuyện này. Nhìn thấy cảnh này, tôi vừa mừng vừa hoảng. Đám lão đạo sĩ của Tháp Vân Sơn đúng là một lũ liều lĩnh, không cần biết đối phương có bao nhiêu người, hay có sức mạnh gì. Bọn họ thật sự dám lao vào. Nhìn họ, tôi không biết nên khóc hay cười, nhưng cũng rất khâm phục đám lão đạo này, vì họ còn sống sót đến được đây. Lại thêm một nhóm đi tìm đường chết nữa, hôm nay chúng ta đã giết hơn 30 người rồi, cũng không ngại giết thêm vài người nữa. 2 người không sao chứ, yên tâm, có người của Tháp Vân Sơn ở đây, mấy kẻ tà ma ngoại đạo này không làm gì được các ngươi đâu. Nhưng, bọn chúng rất mạnh đấy. Các ngươi là đệ tử của phái nào? Thưa tiền bối, chúng tôi là nữ đệ tử của Mao Sơn phái, thuộc đỉnh tú nữ. Hóa ra là người của Mao Sơn phái, nhắc đến mới nhớ, ta cũng quen một tiểu tử họ La của Mao Sơn phái, đã lâu không gặp rồi. Nghe đến đây, mắt đạo sĩ Lôi Thôi gần như ướt lệ. Mấy lão đạo sĩ Tháp Vân Sơn này từng bị chúng tôi hành cho khổ sở, vậy mà vẫn nhớ đến lão La. Sau khi hàn huyên vài câu, đạo trưởng Từ Niệm nhìn thoáng qua 5 tên Bái Hỏa giáo kia rồi nói, Tháp Vân Sơn chúng ta từ trước đến giờ không bao giờ lấy đông hiếp ít, các ngươi đi đi. Lần sau mà còn có chuyện như thế này xảy ra, ta sẽ thay trời hành đạo. Ha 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 ha, lão già kia, ngươi nói gì? Muốn tha cho chúng ta một mạng, nhưng chúng ta không có ý định tha cho các ngươi thì sao? Lũ các ngươi không biết sống chết, nếu không đi, chúng ta sẽ chém chết các ngươi. Kim Tôn, đừng phí lời với bọn chúng nữa, giết hết đám người Hoa Hạ này đi, 2 cô gái kia sẽ là của chúng ta. Nói rồi, tên đầu húi cua liền lao tới bằng một cú đấm. Lúc này, vị đạo trưởng Béo liền đối mặt, ngay khi 2 người chạm trán, đạo trưởng Béo bất ngờ bị đánh bay. Đạo trưởng Từ Niệm thấy vậy cũng giật mình, có vẻ như bọn này thực sự mạnh. Sau đó, đạo trưởng Từ Niệm rút kiếm pháp xông lên, nhưng tên đầu húi cua dường như không sợ hãi, mà đối đầu trực diện với đạo trưởng Từ Niệm. Trong số các đạo sĩ Tháp Vân Sơn, đạo trưởng Từ Niệm là mạnh nhất, nhưng sau vài chiêu, ông ấy đã bị đánh lui liên tục. Nhìn tình hình này, ông ấy sắp không chịu nổi nữa rồi, trong khi những tên Bái Hỏa giáo khác như đang đứng xem kịch. Ngay lúc đó, tôi bỗng nhận ra Khắc Tán đã biến mất. Ngẩng đầu lên, tôi thấy Khắc Tán đã xuất hiện sau lưng tên nhỏ con kia. Nhanh chóng, Khắc Tán đâm thẳng thanh kiếm vào sau lưng hắn.
Vào lúc nguy hiểm, tên nhỏ con bất ngờ né sang bên cạnh, nhưng mũi kiếm của Khắc Tán vẫn trúng lưng hắn. Ngay sau đó, hắn bất ngờ thu người lại và chui thẳng xuống đất. Khắc Tán cũng bị chiêu này làm cho giật mình. Khi quay đầu lại, 4 tên đồng bọn của tên nhỏ con đã lao về phía hắn. Khắc Tán ngay lập tức biến mất vào hư không. Đạo trưởng Từ Niệm cũng may mắn thoát chết, ông tránh sang một bên và nói, vị cao nhân nào vừa cứu bần đạo, có thể cho biết danh tính không? Đạo trưởng Từ Niệm thật là ngây thơ, lúc này Khắc Tán nào có thời gian mà đáp lại. Tên nhỏ con vừa chui vào đất bất ngờ lại xuất hiện bên cạnh 4 đồng bọn của hắn. Hắn hoảng hốt nhìn quanh, kẻ trộm vô liêm sỉ nào dám đánh lén ta? Dám ra đây đường đường chính chính đấu một trận không? Tôi và đạo sĩ Lôi Thôi đều nhìn thấy cảnh tượng này. Đạo sĩ Lôi Thôi hít một hơi sâu và nói, thằng nhãi này, lão Ngũ, ngươi vừa thấy gì không? Tên nhỏ con đó lại biết thuật độn thổ, đây là một pháp môn tu luyện rất cao siêu. Tôi tất nhiên là đã thấy rồi, 5 tên này thực sự rất mạnh. Đúng lúc đó, bên cạnh có tiếng bước chân, và chúng tôi nhanh chóng nhận ra đại đội của chúng tôi đã đến. Tôi cũng không cần phải ẩn thân nữa. Đạo sĩ Lôi Thôi và tôi lấy bùn bôi lên mặt rồi bước ra nhanh chóng. Làm gì đó, đám chó Tây Vực kia, dám đến đất Hoa Hạ chúng ta mà làm loạn à? Bây giờ quỳ xuống cầu xin đi, gọi một tiếng ông nội sẽ để lại cho các ngươi một cái xác toàn vẹn. To gan thật đấy, chỉ mấy con mèo con chó các ngươi cũng dám lớn tiếng trước mặt người Bái Hỏa giáo chúng ta sao? Thật là không biết sống chết. Lúc này, Tam gia lặng lẽ nói với tôi, lão Ngũ, ngươi phải cẩn thận, những người này là 5 đại tôn giả của Bái Hỏa giáo, tên là Kim, Mộc, Thủy, Hỏa, Thổ. Những tôn giả này trong Bái Hỏa giáo tương đương với các nhân vật trong tà phái của Mao Sơn. Chúng rất mạnh và khó đối phó, mỗi tôn giả đều có chiêu thức mạnh mẽ. Sau khi được Tam gia nhắc nhở, tôi quan sát kỹ những người Bái Hỏa giáo này. Trang phục của họ rất sặc sỡ, màu sắc khác nhau. Tên nhỏ con vừa biết thuật độn thổ mặc áo màu vàng đất, chắc hẳn là thổ tôn, những người khác cũng dễ phân biệt. Lúc này, Tiểu Béo nhớ lại chuyện bị truy đuổi bởi lân hỏa trùng, liền xông lên với cây búa tử kim. Đối thủ là tôn giả toàn thân vàng chói, hắn tay không đấm thẳng vào cây búa tử kim của Tiểu Béo. Tiếng kim loại vang lên chát chúa, nhưng hắn không hề bị cây búa nghìn cân của Tiểu Béo đánh lui, mà còn một tay giữ lấy Tiểu Béo. May mà tôi và lão La kịp thời đỡ được Tiểu Béo. Có vẻ như Kim Tôn này cũng luyện thể thuật giống Tiểu Béo, nhưng thân thể hắn mạnh hơn Tiểu Béo nhiều. Giết sạch bọn chúng đi, là giọng của Hỏa Tôn. Hắn lao tới, lập tức một bầy lân hỏa trùng bay tới. Chúng tôi đã từng chứng kiến sức mạnh của lân hỏa trùng, nên tôi liền tạo ra một ngọn lửa băng để đối phó. Ngọn lửa này lập tức thiêu rụi lân hỏa trùng, khiến Hỏa Tôn cũng ngạc nhiên. Nhưng nếu nói về chơi với lửa, chúng tôi có đạo sĩ Lôi Thôi. Rất nhanh chóng, chúng tôi đã đối đầu. Đạo sĩ Lôi Thôi đấu với Hỏa Tôn, Tiểu Béo vẫn tiếp tục đấu với Kim Tôn, Khắc Tán đối phó với Thổ Tôn, cửu kiếm hàn băng của tôi có thể đối phó với Thủy Tôn, dù sao tôi cũng có thể đóng băng. Còn lại một tên, để cho Cổ Đại Ca và Trì Lang xử lý. Trận chiến sắp nổ ra ngay lập tức thì có sự cố xảy ra. Ngay khi cuộc chiến giữa đội lão Lục và 5 đại tôn giả sắp nổ ra, các đạo sĩ Tháp Vân Sơn và Chí Lệ cũng tham gia vào trận chiến. Tôi vốn nghĩ có thể dùng băng hồn của kiếm thắng tà để đối phó với Thủy Tôn, nhưng không ngờ rằng Thủy Tôn cũng có thể biến nước thành băng, khiến tôi rơi vào thế bị động. Hắn, dù là về tuổi tác hay tu vi, đều hơn tôi một bậc. Dù tôi đã kích phát yêu lực của Bát Vĩ Hồ để trợ lực, nhưng cũng chỉ đủ để níu chân hắn lại. Chàng trai trẻ, ta rất kỳ vọng vào ngươi, sao ngươi không gia nhập Bái Hỏa giáo của ta, làm đệ tử của ta thế nào? Pháp môn ngươi tu luyện cũng tương tự như của ta, làm đệ tử của ta, ta đảm bảo ngươi sẽ trở thành kẻ khuynh đảo giang hồ. Hắn xứng đáng sao? Không bằng ngươi quỳ lại ta mấy cái, ta làm sư phụ ngươi thì thế nào? Không nói đâu xa, sư phụ ta, nếu đối phó với hắn, chắc chỉ cần 3 chiêu. Dám ăn nói lớn lối như vậy. Lúc này, Tiểu Béo cũng bắt đầu khó giữ vững, dù gì thì Kim Tôn giống như một khối đồng sắt. Dù Tiểu Béo có cương khí hộ thể, nhưng cũng không thể làm gì hắn. Đạo trưởng Béo của Tháp Vân Sơn cũng giúp đỡ Tiểu Béo, nhưng chỉ sau vài chiêu đã bị đánh bay xa. Cổ Đại Ca đối đầu với Mộc Tôn cũng không dễ dàng, Mộc Tôn có thể điều khiển cỏ cây để trói buộc Cổ Đại Ca. Đạo sĩ Lôi Thôi và Chí Lệ cùng nhau đối phó với Hỏa Tôn. Sư muội Chí Lệ à, sao ngươi lại chạy đến đây làm gì? Nếu chúng ta không đến kịp, ngươi và Chí Dung đã bị đám người Bái Hỏa giáo này giết rồi. Chúng ta xuống núi để rèn luyện, nghe nói dưới hố trời này có bảo vật, nên đến đây xem thử. Nếu biết nơi này đáng sợ như vậy, chúng ta cũng không đến đây đâu. Lúc này, đạo trưởng Từ Niệm và Trì Lang đang đối phó với Thổ Tôn. Trước đó, Thổ Tôn đã bị Khắc Tán đâm một kiếm, giờ phải đối phó với Trì Lang và đạo trưởng thì khá vất vả. Đối đầu một chọi một thì họ mạnh, nhưng may là chúng ta đông người, có thể áp chế từ nhiều phía. Trì Lang liên tiếp tung ra 99 nhát kiếm, khiến Thổ Tôn buộc phải độn thổ khi gặp nguy hiểm. Nhưng ngay khi hắn trồi lên từ mặt đất, Khắc Tán cũng xuất hiện từ hư không, và lần này đâm trúng ngay tim Thổ Tôn. Hắn nhìn Khắc Tán với ánh mắt đầy thắc mắc, nhưng rồi cũng ngã xuống không còn động đậy. Quả nhiên chiến thuật của lão Lục vẫn hiệu quả nhất, dù đối thủ mạnh hơn chúng ta nhiều, nhưng không thể chịu nổi chiến thuật của chúng ta. Lập tức, những kẻ còn lại trong Bái Hỏa giáo vừa kinh hoàng vừa sợ hãi, 5 người này của Bái Hỏa giáo là một thể thống nhất, Kim, Mộc, Thủy, Hỏa, Thổ. Mỗi người đều có pháp môn mạnh mẽ riêng, nhưng chỉ khi kết hợp lại mới có thể phát huy sức mạnh tối đa. Bây giờ mất đi một người, đó là tổn thất vô cùng lớn đối với họ. Lập tức,
Kim Tôn như phát điên lao về phía Khắc Tán, nhưng Khắc Tán đã nhanh chóng biến mất vào hư không. Nhưng đối mặt với Kim Tôn đang phát cuồng, chúng tôi cũng không thể cản nổi. Thấy tình hình, Chí Lệ liền thả ra vài hoàng cân lực sĩ để cản lại, nhưng tất cả đều bị hắn đấm nát trong một chiêu. Thấy các hoàng cân lực sĩ của mình bị tiêu diệt, Chí Lệ vô cùng tức giận, cầm kiếm lao thẳng về phía Kim Tôn, nhưng các đòn tấn công của Chí Lệ dường như không hề có tác dụng gì với hắn, ngược lại, Kim Tôn còn kéo Chí Lệ sang một bên. Đạo sĩ Lôi Thôi cũng lao tới, nhưng lúc đó đã muộn. Kim Tôn liền đấm thẳng vào ngực Chí Lệ, một cú đấm có thể khiến cô ấy mất mạng. Nhưng ngay lúc đó, Khắc Tán xuất hiện và đâm thẳng vào tim Kim Tôn để bảo vệ Chí Lệ. Điều bất ngờ hơn là thanh kiếm của Khắc Tán đã xuyên qua cơ thể của Kim Tôn, nhưng hắn cũng bị cú đấm của Kim Tôn đánh bay mười mấy mét và Chí Lệ cũng bị hất văng. Khắc Tán ngã xuống đất và lập tức phun ra một ngụm máu. Ngay sau đó, Kim Tôn lại tiếp tục lao về phía họ. Nhưng đúng lúc đó, hang động bỗng vang lên tiếng nổ lớn. Tôi quay đầu nhìn về phía tiếng động và kinh hãi phát hiện dòng sông đột ngột dâng cao và cuốn trôi về phía chúng tôi. Kim Tôn cũng ngạc nhiên khi thấy dòng nước ập tới, và chỉ trong vài giây, dòng nước đã cuốn bay tất cả chúng tôi. Người của Bái Hỏa giáo cũng bị cuốn trôi. Tôi chỉ biết nín thở và để dòng nước cuốn đi. Tình trạng này kéo dài khoảng mười mấy phút, dòng nước mới bắt đầu chậm lại. Khi mọi thứ yên ắng trở lại, tôi nhận ra mình đang nằm trên lòng sông. Chưa kịp quan sát xung quanh, bất ngờ một bàn tay đặt lên vai tôi. Tôi giật mình quay lại và suýt nữa đâm người đó. Ngũ ca, đừng động đậy, là tôi đây. May mà Khắc Tán lên tiếng, nếu không tôi đã làm anh ấy bị thương rồi. Lúc đó tôi mới thấy khóe miệng Khắc Tán còn dính máu, chắc cú đấm của Kim Tôn đã làm anh ấy bị thương không nhẹ. Khi tôi định lên tiếng, Chí Lệ bỗng tiến đến chỗ Khắc Tán và nói, tiểu huynh đệ, cảm ơn cậu đã cứu tôi vừa nãy, nhưng cậu bị thương nặng quá rồi. Không sao đâu. Thấy vậy, tôi vội lấy một viên thuốc của hiệu thuốc nhà Hứa cho Khắc Tán uống. Mà này, những người khác đâu rồi? Chẳng lẽ đã bị dòng nước cuốn đi hết rồi? Chắc vẫn còn ở trong hang động này thôi. Ngũ ca, chúng ta tìm họ đi. Để tôi đốt một lá bùa truyền âm gọi lão La. Lão La, bây giờ ngươi đang ở đâu? Ai đang ở cùng với ngươi? Nhưng đến khi lá bùa truyền âm cháy hết, tôi vẫn không nghe thấy lão La trả lời. Lão ca, có phải gặp nguy hiểm rồi không? Đừng lo, với cái đầu nhiều mưu mẹo như hắn, chắc sẽ không sao đâu. Nói rồi, tôi tiếp tục dùng bùa truyền âm để liên lạc với Trì Lang và Tiểu Béo. Nhưng kỳ lạ là, không ai trong số họ trả lời. Chẳng lẽ bùa truyền âm của họ bị ngấm nước, nên không thể cháy được? Giờ không liên lạc được với họ, thì thế này đi, chúng ta cùng tìm họ ở Hạ Lưu. Khi dòng nước cuốn xuống, chắc mọi người đã bị phân tán. Chúng ta may mắn bị một tảng đá chặn lại, nên không bị cuốn xa hơn. Khắc Tán và Chí Lệ đều đồng ý, sau đó chúng tôi từ từ tiến về Hạ Lưu. Nhưng không lâu sau, chúng tôi đã ra khỏi hang động. Ngay sau đó, chúng tôi thấy có một người đang tiến lại gần, đó chính là Hỏa Tôn, một trong 5 tôn giả của Bái Hỏa giáo. Hắn thấy Thổ Tôn bị Khắc Tán giết chết, liền tức giận phóng lân hỏa trùng tấn công chúng tôi. Khoan đã, đừng nóng giận. Không ngờ hắn thực sự dừng lại. Sắp đến lúc rồi, ngươi còn gì muốn nói không? Hỏa Ôn, ngươi nói xem, chúng ta giữa có mối thù nào lớn đâu, cần gì phải đánh giết lẫn nhau? Vừa rồi mọi người bị dòng nước cuốn trôi hết, hay là chúng ta đi tìm người trước, khi tìm đủ người rồi, chúng ta đánh tiếp, được không? Tên khốn kiếp, ngươi còn nói không có thù lớn sao? Ngũ đệ Thổ Tôn của ta vừa bị kẻ bên cạnh ngươi giết chết. Ngươi giúp ta chém hắn, ta sẽ tha cho hai người các ngươi. Đừng nóng giận như vậy, chúng ta coi như chưa từng gặp nhau. Ngươi tìm người của ngươi, ta tìm người của ta. Giờ nếu ngươi ra tay, chưa chắc đã thắng được chúng ta. Sở dĩ ta nói vậy là vì ta không chắc phần thắng. Khắc Tán đã bị thương, Chí Lệ dù tu vi không tệ, nhưng thủ đoạn của Hỏa Tôn thật sự quá lợi hại, cô ấy khó mà tiếp cận được hắn. Nhưng tên này cũng không ngốc, hắn lập tức rút kiếm và tung ra một luồng lửa về phía chúng tôi. Thấy vậy, tôi vội tiến lên một bước, vận dụng Nguyên Chân Ngộ Nguyên Công và chém ra một đường kiếm băng, lập tức dập tắt ngọn lửa. Khắc Tán nhanh chóng lẩn vào hư không để phục kích, Chí Lệ cũng vội rút kiếm ra hỗ trợ tôi. Nhưng ngọn lửa của Hỏa Tôn quá nhiều, chúng tôi vừa đánh tan một đợt lân hỏa trùng thì phải lập tức rút lui. Vì tu vi của hắn cao hơn chúng tôi quá nhiều, đối đầu trực diện rất thiệt thòi. Chỉ có chiến thuật của lão Lục mới có thể đối phó với hắn. Chúng tôi rút lui một đoạn và tiến đến gần bờ sông, đó chính là sân nhà của tôi. Tôi liền dẫn nước sông biến thành hàng ngàn lưỡi băng và ném về phía Hỏa Tôn. Đồng thời tôi biến nước thành một bức tường băng, giam cầm Hỏa Tôn lại. Hàng vạn lưỡi băng này khó đối phó hơn lân hỏa trùng nhiều. Khi hắn đang cố gắng chống đỡ, Khắc Tán bất ngờ xuất hiện từ phía sau và đâm một nhát, làm hỏng lá gan của hắn. Sau khi đâm trúng, Khắc Tán lập tức biến mất. Nhát đâm đó dường như phá vỡ khí lực của Hỏa Tôn, khiến chiêu thức tích tụ của hắn không thể tung ra. Nhưng khi hắn định quay đầu tìm Khắc Tán, tôi liền ném quả cầu luyện huyết về phía hắn. Nhưng giây sau đó lại có sự cố bất ngờ xảy ra. Các bạn đã từng thấy loài hoa ăn thịt người thật sự chưa? Trong dãy núi Thập Vạn Đại Sơn ở tỉnh Quảng, thật sự có loài hoa ăn thịt người như trong trò chơi. Nó ăn cả người mà không nhả xương. Ngay khi Khả Hậu đâm trúng điểm yếu của bộ tướng, tôi vội ném ra quả cầu luyện huyết từ cơ thể mình. Lập tức, Hỏa Tôn bị quả cầu luyện huyết của tôi hút chặt. Cùng lúc đó là những đợt tấn công của băng kiếm. Hỏa Tôn gần như không thể đứng dậy nổi, nhưng hắn vẫn ngoan cố, bị quả cầu luyện huyết hút chặt mà còn cứng giọng nói: "Bọn nhãi hoa hạ các ngươi, ta chưa vui đâu, có gan thì ra đây đấu tay đôi, lén lút thế này thì có gì là hảo hán."
Ta đâu có nói mình là hảo hán, nhưng ngươi có biết viên ngọc trên đầu ngươi là gì không? Chỉ lát nữa thôi ngươi sẽ khóc không thành tiếng. Trong lúc tôi nói chuyện, quả cầu luyện huyết với vô số tơ máu đỏ đã quấn quanh khắp cơ thể hắn. Lập tức, trên mặt hắn cũng hiện ra những đường tơ máu. Bọn ngươi thật đê tiện, chỉ biết ẩn nấp và chơi trò bẩn thỉu. Ta cứ tưởng các ngươi là danh môn chính phái, không ngờ cũng luyện loại tà thuật này. Ngươi chính là tà tu. Dưới sự cắn nuốt điên cuồng của quả cầu luyện huyết, Hỏa Tôn sứ giả phát ra tiếng rên đau đớn. Hắn vẫn cố phản kháng, nhưng dưới sự kiểm soát của quả cầu luyện huyết, hắn không thể thi triển linh lực. Phải nói rằng, tu vi của Hỏa Tôn sứ giả này khá mạnh. Quả cầu luyện huyết phải mất 5-6 phút mới khiến hắn nằm gục xuống đất không còn giãy giụa. Tôi đưa tay thu hồi quả cầu luyện huyết về. Khi quả cầu luyện huyết trở về, tôi cảm nhận được một luồng khí ấm nóng từ nó lan tỏa và lưu chuyển nhanh trong cơ thể tôi. Tốt lắm, tu vi lại có thể tăng thêm chút nữa. Nhưng toàn bộ cảnh này đều bị Trì Lệ đứng cách đó không xa nhìn thấy. Cô ấy kinh ngạc nói, sao anh lại có thứ tà môn như vậy? Đây chắc chắn là thuật pháp chỉ có tà tu mới luyện được mà. Trì Lệ, đừng có làm to chuyện lên. Chẳng lẽ các trưởng lão của Mao Sơn Tông chưa từng nói với cô rằng thuật không có tốt xấu, người có thiện ác? Chỉ cần tôi dùng quả cầu luyện huyết này mà không hại người tốt thì không có vấn đề gì cả. Cô cũng nghĩ vậy đúng không? Tôi nhìn anh em Kasan của tôi mà xem, sư phụ của anh ấy là tay sát thủ số 1 Hoa Hạ, Sát Thiên Lý, anh ấy vừa mới cứu cô đấy. Cô không thể nói anh ấy cũng là tà tu được, đúng không? Nghe đến thân phận của Kasan, Trì Lệ càng thêm kinh ngạc, có lẽ trong lòng đang tự hỏi, mình đã gặp phải loại người gì đây? Sau đó, Kasan tiến thẳng đến xác của Hỏa Tôn sứ giả, rút ra thanh kiếm đã đâm hắn khi nãy. Thực sự thì Hỏa Tôn sứ giả này chớt khá là ấm ức, hắn thậm chí còn chưa kịp tung chiêu cuối. Nếu không thì người chớt có khi là chúng tôi, chỉ tiếc cho hắn gặp phải bọn tôi, một nhóm lão làng đầy mưu kế. Sau khi xử lý Hỏa Tôn xong, ba chúng tôi tiếp tục đi dọc theo dòng sông để tìm người. Bây giờ chúng tôi không chỉ mất liên lạc với Lạt Tạp đạo sĩ, mà còn không liên lạc được với Tiễn Tam. Chúng tôi vẫn đang trông cậy vào hắn để giúp tìm huyết diễm Hoàn Dương Thảo. Không có hắn dẫn đường, chúng tôi thật sự như ruồi không đầu. Nhưng khi chúng tôi đi thêm một đoạn, đột nhiên thấy một ánh sáng lạ từ cửa động phía trước. Ngô ca, phía trước hình như có gì đó không ổn. Tôi cảm thấy có điều gì đó nguy hiểm, để tôi đi trước xem thử. Kasan, đợi đã, cậu đang bị thương, hãy đi cùng chúng tôi. Tôi sẽ để Mỹ Linh đi thăm dò trước. Nói rồi, tôi liền thả Mỹ Linh ra. Mỹ Linh không có thực thể, người bình thường không thể nhận ra sự tồn tại của cô ấy. Sau đó, Mỹ Linh đi trước dẫn đường cho chúng tôi. Không lâu sau, trước mắt chúng tôi hiện ra một lối vào hang động. Nước sông ngầm lặng lẽ chảy vào hang động đó. Phải nói rằng, dòng sông ngầm này thật kỳ lạ, lúc thì dâng lên, lúc thì lại bình yên như chưa từng có chuyện gì xảy ra. Nhưng nói đi cũng phải nói lại, chúng ta nên cảm ơn lần nước sông ngầm dâng cao đó, nếu không nhờ nó làm tản chúng ta ra, có lẽ chúng ta đã không thể đánh bại 5 tôn giả của Bái Hỏa giáo. Lúc này, Mỹ Linh quay lại bên tôi và nói, bên trong là một hố sụt nhỏ, tôi đã vào nhìn thử, cảm giác rất nguy hiểm. Bên trong có gì lạ không? Không biết nữa, nhưng tôi cảm thấy rất đáng sợ, tôi còn nhìn thấy nhiều bộ xương trắng bên trong. Cụ thể có gì, tôi cũng không cảm nhận được. Đã đến đây rồi, vào xem thử đi, biết đâu lão La và họ cũng ở trong đó. Kasan và Trì Lệ đều không có ý kiến gì, ba chúng tôi đều can đảm tiến vào lối vào hang động. Khi vào trong, chúng tôi thấy rất nhiều cây cối rậm rạp, mọc với hình dáng kỳ quái, ánh sáng yếu ớt chiếu xuống từ trên cao. Bên trong đầy sương mù, tôi cảm nhận được mối nguy hiểm. Để an toàn hơn, tôi lấy ra 2 lá bùa ẩn thân, đưa cho Trì Lệ một lá. Đây là bùa ẩn thân, cô biết cách sử dụng chứ? Không gian phía trước chắc chắn có tiềm ẩn nguy hiểm, chúng ta ẩn thân đã, rồi cứ tùy tình hình rồi tính tiếp. Trì Lệ cảm ơn rồi nhận lấy lá bùa ẩn thân, kích hoạt nó và biến mất ngay lập tức. Nhưng tôi đã thêm một lá bùa khác lên bùa ẩn thân đó, giúp tôi cảm nhận được vị trí của Trì Lệ. Phải nói rằng, Trì Lệ rõ ràng là không có nhiều kinh nghiệm đối phó với nguy hiểm. Cô ấy còn quá non nớt, ra ngoài mà thậm chí không mang theo một lá bùa ẩn thân. Tôi lại mất thêm 1 triệu nữa. Nếu không phải vì cô ấy là sư muội của Lạt Tạp đạo sĩ, tôi đã chẳng đời nào cho cô ấy dùng. Món nợ này nhất định phải tính vào Lạt Tạp đạo sĩ. Lý biến mất vào hư không mà không để lại dấu vết. Sau đó, chúng tôi tiếp tục tiến sâu vào trong. Xung quanh đều là những loại cây có hình thù kỳ quái mà trước đây chưa từng thấy. Điều kỳ lạ là dưới những cây này lại có rất nhiều bộ xương trắng. Có thể thấy những người này đã chết từ rất lâu. Vậy nghĩa là trước chúng tôi đã có rất nhiều người đến đây, nhưng không ai còn sống để ra khỏi nơi này. Tôi bắt đầu cảm thấy sợ hãi, nhưng khi đi thêm một đoạn nữa, tôi còn thấy 2-3 xác chết mới. Lúc này, Kasan trong hư không cũng vội nói nhỏ, Ngô ca, người này hình như là thuộc hạ của Mã Tam Đao. Đúng vậy, trước đó tôi cũng đã để ý đến người của Mã Tam Đao. Cứ tiếp tục tiến vào trong, nhưng phải cực kỳ cảnh giác. Chúng ta vẫn chưa biết chuyện gì đang xảy ra. Thế là ba chúng tôi tiếp tục bước đi trên những bộ xương dưới chân, cây cối xung quanh mọc rất cao. Cây cối mọc cao che khuất tầm nhìn phía trước. Chúng tôi tiếp tục đi thêm vài chục mét nữa, tôi lại nhìn thấy một xác chết khác. Người đó dựa vào một gốc cây lớn, nhưng khi tôi tiến lại gần người đó, bất ngờ một nhánh cây xuyên qua ngực người đó. Điều đó khiến tôi giật mình, người đó có vẻ là thành viên của hội bảo cách trước đây. Chẳng mấy chốc người đó ngã xuống đất, không còn sự sống. Nhánh cây đó dường như sống động, quét quanh tìm kiếm mục tiêu mới, nhưng không thấy gì nên rút lại vào thân cây.
May mắn là chúng tôi đã ẩn thân. Tôi vội nói khẽ, mọi người đừng lại gần những cây lớn ở đây, cũng đừng chạm vào vách đá. Con quái vật đó có thể tấn công bất cứ lúc nào. Khi dùng kiếm chạm vào xác người đó, rõ ràng cảm thấy trọng lượng không đúng, có lẽ nội tạng đã bị moi sạch. Nhưng chúng tôi không dám dừng lại lâu, nên tiếp tục tiến về phía trước. Sau khi đi thêm khoảng 100 mét nữa, một mùi hương kỳ lạ bắt đầu lan tỏa quanh chúng tôi. Mùi hương này rất đặc biệt, rất thơm, một loại hương thơm khó tả. Tôi không kìm được mà hít sâu thêm vài lần, nhưng khi nhận ra thì Chỉ Lệ và Kasan đã đi trước tôi một đoạn. Tôi vội vàng đuổi theo họ. Ngay lúc đó, tôi chợt nghe thấy tiếng của Lạt Tạp đạo sĩ. Ngô ca, tôi hướng theo tiếng gọi và phát hiện Lạt Tạp đạo sĩ đang đứng trên một gốc cây lớn. Tôi phấn khích, vội vàng chạy về phía anh ta. Lão Lục, sao cậu lại ở đây? Những người khác đâu? Nhưng Lạt Tạp đạo sĩ không nói gì, chỉ vẫy tay ra hiệu cho tôi đến gần. Ngay khi tôi sắp đến bên Lạt Tạp đạo sĩ, bỗng nhiên có một bàn tay từ phía sau tóm lấy tôi, đồng thời một bàn tay khác bịt chặt miệng và mũi tôi. Một mùi hôi thối nồng nặc ập tới, khiến tôi suýt nữa nôn mửa. Ngay lập tức tôi lắc đầu, cảm thấy buồn nôn. Lúc này tôi nghe Kasan hét lên, Ngô ca, anh ổn chưa? Tôi mở mắt ra, thấy Kasan đang cầm một khúc xương thú. Chuyện gì đã xảy ra? Sao hai người lại bịt miệng tôi? Ngô ca, vừa rồi anh có ngửi thấy mùi hương lạ không? Mùi hương đó có thể gây ảo giác. Anh đã tiến về phía một gốc cây lớn, các cành cây khô từ gốc cây đó đã thỏ ra. Nếu chúng tôi không kéo anh lại, thì anh đã mất mạng rồi. Sao hai người không bị gì? Lúc ngửi thấy mùi hương đó, tôi đã thấy có vấn đề, nên lấy khúc xương thú này ra ngửi trước. Vừa ngẩng đầu lên, tôi đã thấy Chỉ Lệ đang tiến về phía một gốc cây lớn, chắc là cô ấy đã bị trúng chiêu. Tôi lập tức chạy đến kéo cô ấy lại, thu hồi bùa ẩn thân của cô ấy, rồi dùng xương thú để giải ảo giác. Chỉ Lệ, cô cũng thấy gì à? Lúc ngửi thấy mùi hương đó, tôi liền thấy Chỉ Dung đứng dưới một gốc cây vẫy tay gọi tôi. Tôi xúc động nên tiến về phía cô ấy. Thật là, cây này thật biết cách. Tôi còn thấy sư huynh Chỉ Văn gọi tôi nữa. Thật may là có khúc xương thú của Kasan. Ngô ca, tôi chia cho anh một nửa nhé. Lần trước bị lão La lấy mất một phần rồi, giờ không còn nhiều. Thật ngại quá. Vừa nói ngại, tôi vừa nhận lấy khúc xương và cất vào gương long hổ. Sau đó, chúng tôi hít mùi xương thú và tiếp tục tiến về phía trước, nhưng chưa được bao xa thì bị một cảnh tượng làm cho kinh hãi. Hóa ra hoa ăn thịt không mọc dưới đất, mà là loài hoa quỷ dữ mọc trên cây. Khi chúng tôi tiếp tục tiến về phía trước với khúc xương thú trong tay, chúng tôi nhìn thấy vài xác chết của người trong hội bảo cách và cả xác đồng đội của Mã Tam Đao. Xem ra những người đi được đến đây đều là những cao thủ trong cao thủ. Chỉ tiếc rằng hầu hết đều đã bỏ mạng ở đây. Đi thêm vài trăm mét nữa, cảnh tượng trước mắt khiến tôi sững sờ. Cách tôi chưa đến 50 mét, một cây thực vật khổng lồ kỳ lạ xuất hiện. Cây này trông giống như cây đa, với những dây leo lan rộng khắp nơi. Trên cây mọc rất nhiều hoa khổng lồ, mỗi nụ hoa lớn bằng một con bê. Những bông hoa này trông giống như hoa ngọc lan tím. Có lẽ mùi hương mà chúng tôi ngửi thấy trước đó là từ cây thực vật kỳ lạ này tỏa ra. Trên cây kỳ lạ này còn có những quả lớn, mỗi quả to như một quả bóng rổ, phát sáng ngũ sắc. Chỉ nhìn một lần, tôi đã biết ngay đó là vật quý. Kasa, cậu nghĩ thứ này có phải là loài cỏ huyết diệm hoàn dương chúng ta đang tìm không? Ngô ca, chắc không phải đâu, nghe nói đó là một loài cỏ mà. Cây này rõ ràng là một cái cây lớn. Dù có là cỏ huyết diệm hoàn dương, chúng ta cũng không thể mang đi được, vì nó quá lớn. Mang cả một cái cây như vậy thì đến xe lửa cũng không đủ sức. Kasan nhỏ bé, cậu trước đây thông minh lắm mà, sao giờ lại hồ đồ thế này? Cây thì lớn, nhưng không phải trên đó còn có quả sao? Chúng ta chỉ cần hái quả mang đi là được. Chắc hai cậu đã từng làm chuyện này không ít lần rồi. Trông có vẻ rất thông thuộc đường đi nước bước, cậu đang vu khống đấy. Chúng tôi đều là người đàng hoàng, làm sao lại đi làm mấy chuyện trộm cắp chứ? Xuyệt, đừng nói nữa, có người đến kìa. Hiện tại chúng ta đang ở trạng thái ẩn thân, không cần lo bị phát hiện đâu. Kasan vừa nói xong, chúng tôi lập tức nhìn về phía cây quái vật kia. Thấy từ trong một bụi cỏ không xa, đột nhiên có khoảng mười mấy người đeo mặt nạ xuất hiện. Chẳng bao lâu sau đã có người trèo lên cây lớn kia. Và họ không phải là người của Mã Tam Đao hay hội bảo cách. Nhưng đúng lúc đó, liên tiếp có tiếng hét thảm từ trên cây truyền xuống, sau đó từng người rơi xuống đất. Theo kinh nghiệm nhiều năm của tôi, kho báu này chắc chắn không dễ lấy đâu. Thông thường những bảo vật trời đất như vậy, hoặc là có thần thú canh giữ, hoặc bản thân bảo vật đó đã có cơ chế tự bảo vệ, hoặc thậm chí có cả hai. Và những người vừa rơi xuống đất ngay lập tức bị rễ cây xuyên qua cơ thể, bị kéo về phía những bông hoa khổng lồ đó. Sau đó một cảnh tượng kinh khủng hơn diễn ra, bông hoa lớn nuốt chửng người đó. Chưa đầy một phút sau, bông hoa khổng lồ nhả ra một đống xương trắng. Cây lớn này có thể ăn thịt người và nhả xương. Mười mấy người trong chớp mắt đã bị cây lớn này tiêu diệt sạch sẽ. Không biết họ là ai, nhưng nếu có thể đến được đây thì chắc chắn không phải là kẻ tầm thường. Ngô ca, xem ra kho báu trên cây không dễ lấy đâu, chúng ta phải suy nghĩ kỹ. Không cần vội, chúng ta cứ đợi ở đây, chắc chắn sẽ còn người đến nữa. Chúng ta sẽ thực hiện kế hoạch bắt ve sầu, chim sẻ đợi sau. Cậu nghĩ sao? Những người khác chắc chắn cũng nghĩ vậy, vậy nên phải xem ai kiên nhẫn hơn thôi. Chúng ta không cần vội, hiện giờ chỉ có 3 người chúng ta cứ đợi đã. Biết đâu lát nữa lão La sẽ tìm đến đây. Ngô ca nói đúng, chắc chắn Tam gia và họ đang ở cùng với lão La, có thể họ sẽ sớm tìm đến đây thôi. Sau khi những người đó bị giết, chúng tôi đợi khoảng mười mấy phút, không ngờ thật sự có người tìm đến.
Một nhóm người đông hơn tiến đến từ phía bên chúng tôi. Nhưng khi nhìn thấy nhóm người đó, cả tôi và Kasan đều sững lại, vì đó là người của Hắc Thủy Thánh Linh giáo. Vậy ra giáo phái tà giáo ngoại quốc này cũng tham gia vào. Nhưng có vẻ như bọn họ đã chuẩn bị sẵn, nhanh chóng rải một ít bột trắng lên những bông hoa lớn đó, lập tức những bông hoa liền khép lại. Bọn họ đa phần luyện phép thuật hạ độc, vì thế biết cách chế ngự những cây cỏ yêu quái. Sau đó, vài người của Hắc Thủy Thánh Linh giáo mặc áo đen trèo lên cây. Thấy họ đã trèo đến giữa cây lớn mà không có tiếng hét nào vang lên. Kasan lo lắng nói, Ngô ca, những thứ quý giá trên cây đó nhất định không thể rơi vào tay người của Hắc Thủy Thánh Linh giáo, chúng ta phải chuẩn bị tấn công. Đừng vội, đợi đã, mọi chuyện chắc chắn không đơn giản như vậy. Vừa dứt lời, bỗng từ ngọn cây phát ra tiếng loạt xoạt, như có thứ gì đó đang nhảy trên cây. Chẳng bao lâu sau tiếng hét thảm lại vang lên, chỉ trong vòng 2-3 phút, liên tục có người rơi từ trên cây xuống. Ngoài người ra, còn có 2-3 con vượn trắng khổng lồ. Khi thấy những con vượn trắng khổng lồ đó, tôi cũng cảm thấy rất bất ngờ. Không ngờ chúng lại luôn ở trên đỉnh của cây lớn đó. Hiện tại, mối đe dọa lớn nhất đối với những người của Hắc Thủy Thánh Linh giáo chính là những con vượn trắng khổng lồ đó. Tôi biết vở kịch chỉ mới bắt đầu. Theo như tôi biết, có nhiều nhóm đã đến đây, bao gồm người của Hội Pháo Cốc, người của Mã Tam Đao ở Tây Bắc, đạo sĩ Tạ Vân Sơn từ giáo phái Hỏa Thần Tây Vực và một nhóm người ẩn nấp trong bóng tối với số lượng lớn vũ khí. Tôi không biết họ là ai, nhưng tôi biết chắc chắn họ đều có mặt. Sau đó, tôi thấy người của Hắc Thủy Thánh Linh giáo liên tục bị đánh rơi từ trên cây xuống. Rễ cây xuyên qua họ rồi nhanh chóng rút lại, không để cho họ có cơ hội giải thuốc bột trắng. Hơn nữa, những con vượn trắng khổng lồ đó còn liên tục ném những quả đỏ gây ăn mòn cơ thể. Những người bị chúng chưa đầy 1 phút đã tan biến, xung quanh cây chỉ còn lại những bộ xương trắng. Cây yêu này đã giết nhiều người như vậy, tinh hoa chắc hẳn đều tích tụ trong những quả đó. Dù không biết cách sử dụng, đem về để bắt ra nghiên cứu từ từ thôi. Biết đâu đó chính là huyết diệm hoàn dương thảo. Những con vượn trắng khổng lồ và người của Hắc Thủy Thánh Linh giáo đánh nhau dữ dội. Chỉ trong chốc lát, đã có 7-8 người bị những con vượn trắng giết chết. Tuy nhiên, cũng có nhiều con vượn trắng bị bắn hạ. Cuộc chiến vẫn tiếp diễn, hơn một nửa số người của Hắc Thủy Thánh Linh giáo đã ngã xuống, nhưng thiệt hại của vượn trắng còn lớn hơn. Hơn một nửa số vượn trắng đã nằm rạp trên đất. Những người của Hắc Thủy Thánh Linh giáo sử dụng thuật hạ độc, nên những con vượn trắng dễ dàng bị trúng kế. Lúc này tôi ngước lên nhìn về phía đỉnh của cây yêu đó. Thấy 2 cao thủ mặc áo tím của Hắc Thủy Thánh Linh giáo đã trèo đến gần những quả đó. Họ đưa tay định hái. Nhìn thấy cảnh đó, tôi giật mình, cảm thấy không thể bình tĩnh được. Thật lòng mà nói, nếu những quả này rơi vào tay Hội Pháo Cốc hay Mã Tam Đao ở Tây Bắc, tôi cũng không có vấn đề gì, dù sao họ cũng là người Hoa Hạ. Nhưng nếu rơi vào tay những người của Hắc Thủy Thánh Linh giáo này, tôi không thể chấp nhận được. Nước không thể để chảy ra ngoài ruộng người khác. Ngô ca, ra tay chứ. Chờ chút đã, nếu rơi vào tay họ, chúng ta sẽ không còn cơ hội. Không đâu, chắc chắn còn người khác. Vừa dứt lời, đột nhiên vài ám khí bay về phía 2 tên mặc áo choàng tím đó. Tôi liền nhìn sang bên đó, thấy chúng được bắn từ một cái cây khác. Nhưng tôi vẫn chưa nhìn rõ được là cao thủ nào. 2 tên mặc áo choàng tím lập tức né tránh, dừng tay và tiến về phía cái cây đó. Nhưng rất nhanh sau đó, một nhóm người khác xuất hiện, chính là người của Hội Bào. Đứng lại, chúng tao là người của Hắc Thủy Thánh Linh giáo, muốn động thủ thì hãy nghĩ kỹ về hậu quả. Mày là cái thá gì? Người của Hội Bào bọn tao không bao giờ sợ chết. Đây là đất của Trung Hoa, bọn mày là cái thá gì mà dám đòi cướp đồ của tao? Tôi nhìn kỹ những người của Hội Bào, bọn họ thiếu mất 7-8 người, phía sau chỉ còn lại 6 người, vừa đúng bằng số người của Hắc Thủy Thánh Linh giáo. Khi 2 nhóm người chuẩn bị đánh nhau, tôi lại nhận ra một vấn đề. Những xác chết của vượn trắng khổng lồ và người của Hắc Thủy Thánh Linh giáo trước đó dường như đã bị cây yêu quái đó hấp thụ hết, mà lúc này quả trên cây lại càng tươi tốt hơn.